được không ạ? Tôi thì chẳng phải là người hoàn hảo gì, tôi không phải là chuyên gia hay là người giỏi nhất, nhưng mà tôi sẽ chia sẻ rất chân thành, và tôi sẽ chia sẻ rất là xúc tích cho tất cả các anh chị đúc kết lại những kinh nghiệm thành công của mình. Và trước hết là chúng ta sẽ nói về huấn luyện cho lãnh đạo, và đây là cái chủ đề yêu thích của tôi, và tôi đã học về lãnh đạo phần lớn là từ Jim Rohn, từ Mark Hughes, và cũng rất là nhiều các chuyên gia, các diễn giả khác. Và tôi có thể nói tôi là một cái sản phẩm của thầy Jim Rohn ạ. Tôi lắng nghe Jim Rohn mỗi ngày, và đến bây giờ cũng như vậy, hàng ngày. Và chính những cái chia sẻ, những cái bài học từ Jim Rohn đã tạo ra tôi ngày hôm nay. Cho mọi người cho tôi thấy các cái sổ của mình được không ạ? Vâng, chúng ta hãy có sổ nha, các anh chị, bút giấy, các anh chị hãy lấy ra những cái cuốn sổ tay ghi chép của mình. Thì điều đầu tiên mà tôi muốn các anh chị học cùng với tôi, chúng ta hãy nói về cái tầm nhìn của người lãnh đạo ạ. Những người lãnh đạo là những người có tầm nhìn lớn, vậy có những cái suy nghĩ khác biệt. Và tầm nhìn là gì? Tầm nhìn, bạn là lãnh đạo, bạn phải giúp người khác, bạn phải giúp tuyến dưới của bạn, bạn phải giúp những người mà bạn lãnh đạo họ thấy được họ sẽ ở đâu trong 5 năm tới. Đối với tôi, khi mà tôi cần gặp một người lãnh đạo, tôi muốn rằng người lãnh đạo đó hiểu rõ tôi hơn chính mình. Người lãnh đạo đó sẽ thấy được tôi sẽ ở đâu trong 5 năm nữa. Và để mà có tầm nhìn như vậy thì người lãnh đạo phải cần có tư duy rất là khác những người khác. Và đầu tiên thì là một thành viên độc lập của Herbalife, chúng ta có tự đặt những cái tầm nhìn cho mình trong 5 năm nữa không ạ? Năm tiếp theo mình sẽ làm gì? Mình sẽ lái cái chiếc xe gì? Mình sẽ có một ngôi nhà như thế nào trong 5 năm nữa? Đâu là những quốc gia, những vùng đất mình muốn đặt chân đến? Đâu là cái mức thu nhập mà mình muốn có 5 năm sau? Đúng không ạ? Từ thời điểm này 5 năm nữa, thời điểm này năm sau, chúng ta có thể phải hình dung được là có bao nhiêu giám sát viên tầng 1 của chúng ta có bao nhiêu ghét team. Nhưng mà bây giờ chính chúng ta sẽ là như thế nào, sẽ trở thành một con người như thế nào, sẽ có một cái lối sống như thế nào. Chúng ta trong đội nhóm của chúng ta sẽ có bao nhiêu người là biết trình bày về sản phẩm, về kế hoạch trả thưởng để có thể đi đến những tỉnh thành khác để trình bày, để chia sẻ cơ hội này. Nếu mà chúng ta phải hình dung rất là rõ ràng. Và như vậy thì trong đội nhóm của mình, cái mục đích của mình trong 5 năm tiếp theo chỉ có một thôi, là chúng ta sẽ tạo ra nhiều lãnh đạo khác chúng ta tụ chung lại hết để mà đạt được những gì chúng ta mong muốn trong 5 năm tiếp theo. Chúng ta phải có thêm nhiều lãnh đạo trong hệ thống của mình, chúng ta phải có thể phát triển và tạo ra thêm nhiều lãnh đạo. Lãnh đạo sẽ kiến tạo ra được năng suất và thành công của hệ thống. Và để mà tạo ra nhiều lãnh đạo, chúng ta phải hiểu rằng từ đầu các thành viên của chúng ta trong một hệ thống của chúng ta, trong một đội nhóm thế này, họ sẽ là được có những cái cá tính khác nhau, họ có những xuất thân khác nhau, cuộc sống khác nhau, họ có những cái tư duy khác nhau, giới tính khác nhau, độ tuổi khác nhau, đúng không ạ? Thì nó sẽ đi kèm với những tư duy, những cái hành vi hành động rất là khác nhau. Và những cái nhóm tính cách như vậy mà chúng ta đều phải làm việc, phải hòa hợp, phải có thể phát triển họ, thì nó không dễ dàng. Và như vậy để mà phát triển họ, để mà chúng ta có thể kiến tạo thêm nhiều lãnh đạo khác, chúng ta phải tự cập nhật cho bản thân mình. Chúng ta phải luôn luôn là một lãnh đạo giỏi, một lãnh đạo biết phát triển bản thân, thì chúng ta mới có thể phát triển những người khác trở thành lãnh đạo. Và trong cuộc sống, trong kinh doanh ngày nay thì sẽ rất là nhiều các cái thách thức, nhiều cái khó khăn. Nếu mà những bài học mà chúng ta đã học từ năm 2017 hay là 2-3 năm trước thì sẽ không có áp dụng được ở đây nữa. Đúng không ạ? Những cái bài học về lãnh đạo mà trước đại dịch đi, trước 2020 thì chúng ta không áp dụng được nữa rồi, tại vì thế giới đã trải qua đại dịch, chúng ta đã trải qua những năm đó, và bây giờ mọi thứ nó rất là khác. Và như vậy thì chúng ta sẽ phải làm sao cho bản thân mình sẵn sàng để có thể ra hành động, ra quyết định được đúng lúc và vượt qua được các cái thử thách. Và mỗi thách thức trong cuộc sống, trên thế giới này, mỗi lần mà giống như là chúng ta thấy rằng có những cái sự cố, có những cái vấn đề rất là lớn, những cái bão tố như vậy, thì nó sẽ chỉ mang lại thêm cái cơ hội cho người lãnh đạo rèn luyện và trở nên mạnh mẽ và giỏi hơn. Và những người mà chưa từng trải, những người mà chưa từng trải qua nhiều cái thăng trầm, những người mà chưa phải vượt qua những cái thử thách, thì họ không phải là một lãnh đạo giỏi đâu ạ. Họ không thể nào là một lãnh đạo giỏi, không thể nào là một con người mạnh mẽ được. Cho nên là lãnh đạo chúng ta phải luôn luôn cởi mở, và cái chuyện rất là bình thường là chúng ta phải cập nhật kiến thức và kỹ năng mới. Và ví dụ như là ở độ tuổi của tôi, ở độ tuổi
50, 60 chẳng hạn, nếu mà chúng ta là cái nhóm lãnh đạo mà độ tuổi lớn hơn, chúng ta sẽ phải lãnh đạo những người trẻ hơn, thì chúng ta phải luôn luôn phải cập nhật những gì mới trên thế giới khi mà chúng ta đã nhìn nhận bản thân mình là lãnh đạo. Thì cái câu hỏi đặt ra, hãy đặt câu hỏi này cho mình là 5 người trong cuộc sống mà mình dành thời gian nhiều nhất, mình tương tác nhiều nhất hàng ngày là gì? Tại vì chúng ta chính là trung bình cộng của 5 người đó đó ạ. Chúng ta là trung bình cộng của tư duy, của tài năng của 5 người đó, của góc nhìn của 5 người đó. Và 5 cái người mà chúng ta hay tương tác, họ là tuyến dưới chúng ta, hay là họ cũng có tuyến trên của chúng ta, hay là họ có những người giỏi hơn chúng ta. Tại vì nếu mà chúng ta dành quá nhiều thời gian cho đội, cho nhóm hay là cho tuyến dưới của mình, mà những người đó họ chưa giỏi bằng mình, họ chưa thành công bằng mình, họ sẽ kéo mình xuống. Nếu mà chúng ta thường xuyên là ở trong một cái phòng mà mình là người giỏi nhất, mình là người lớn tuổi nhất, mình là người kinh nghiệm nhất, thì chúng ta sẽ không có phát triển được. Chúng ta phải đảm bảo rằng trong 5 người mình tương tác thường xuyên nhất hàng ngày trong cuộc sống của mình, sẽ có những người trong đó là họ giỏi hơn mình họ có thể kéo mình lên. Và chúng ta phải luôn luôn xem xét điều đó và sẵn sàng trong một cái tâm thế là chúng ta thích ứng, chúng ta cập nhật cái mới. Và hãy cẩn thận, đó là những người tương tác, là những người mình sống chung, là những người mình tương tác nhiều. Và hãy xác định xem là đâu là những cái người mà họ rất là tiêu cực, và những người mà họ không có ủng hộ hay là họ không có hạnh phúc với thành công của mình. Và những người đó thì thật ra là họ hút đi năng lượng của mình rất là nhiều, và chúng ta sẽ không thành công được nếu như mà trong cuộc sống chúng ta còn những con người tiêu cực như vậy. Thì chúng ta phải gỡ bỏ họ, chúng ta phải tránh xa họ trong cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Và là lãnh đạo, chúng ta phải hiểu xem là một cái môi trường tốt nhất cho mình là cái môi trường mà trong đó những người lãnh đạo, những người đàn anh đàn chị của mình, họ thúc đẩy mình, họ kéo mình lên. Cho nên là cái lúc nào mà ở trong một cái môi trường mà lãnh đạo mà tuyến trên của mình á, họ hơi khó khăn với mình nè, họ kỳ vọng vào mình nè, hãy cảm ơn họ. Mình rất là may mắn đó ạ, mình rất là may mắn nếu như bảo trợ của mình, nếu như tuyến trên của mình luôn luôn thúc đẩy mình, cho mình thêm một tí áp lực và muốn kéo mình lên, muốn đẩy mình tiến xa hơn, cho dù đó là về năng suất hay là về một số các cái kỹ năng, những cái hành động. Vâng, thì hãy cảm ơn họ. Cho tôi là slide tiếp theo được không ạ? Và làm lãnh đạo, hãy viết xuống điều này, phải có kế hoạch hành động. Lãnh đạo phải luôn luôn có kế hoạch hành động, hãy ghi xuống câu này ạ. Lãnh đạo phải có kế hoạch hành động. Và kế hoạch hành động thì cần phải có một mục tiêu rõ ràng. Cái mục tiêu chúng ta nó lớn tới cỡ nào, nó có kích cỡ gì. Nếu mà các anh chị đang là giám sát viên và các anh chị đang nghĩ là mình sẽ hướng đến việc thành viên nhóm chủ tịch, thì đó mới là một cái mục tiêu đủ lớn. Nếu như mà đang là giám sát viên mà chỉ đặt mục tiêu là trở thành thành viên nhóm thế giới thì nó không đủ lớn đâu ạ. Và mục tiêu lớn thì phải có hành động lớn. Ví dụ như là nếu mà chúng ta nấu ăn đi, chúng ta nấu một cái số lượng, một cái món ăn nhỏ nhỏ, chúng ta có thể nấu ở nhà bếp trong nhà mình, đúng không? Nhưng mà nếu mà chúng ta muốn nấu vài trăm ký thực phẩm, đúng không? Mà cái số lượng thực phẩm hay một cái bữa ăn, một cái bữa tiệc rất là lớn, chúng ta cần phải có một cái nhà bếp công nghiệp để làm, đúng không ạ? Và như vậy thì giống như vậy đó là cái mục tiêu mình lớn cỡ nào thì cái hành động của mình và cái hạ tầng để mình thực hiện những cái hành động đó nó càng phải lớn chừng đó. Và chúng ta phải có mục tiêu cho mình, mục tiêu cho đội nhóm của mình. Ngày xưa khi mà tôi còn là thành viên nhóm phát triển toàn cầu hay là nhóm triệu phú, và tôi đã được đến thăm nhà của một thành viên câu lạc bộ chủ tịch, và chúng tôi hỏi cái người CC đó là bây giờ mục tiêu của anh là gì ạ? Tại vì có vẻ như là họ đã có tất cả rồi, họ đã có một cái lối sống như vậy, họ đã có cái thu nhập cao như vậy, sống như một ông hoàng rồi. Và thế là CC mới mời tôi sang nhà và nói rằng hãy sang nhà thăm nhà riêng của tôi và tôi sẽ cho các bạn xem cái mục tiêu của tôi. Và trong phòng ngủ của anh ấy là những mục tiêu cho đội nhóm. Anh ghi rõ là luôn tên của người nào, đích danh từng người trong tuyến dưới. Người này sẽ trở thành thành viên nhóm phát triển toàn cầu, người này sẽ trở thành thành viên nhóm chủ tịch vào lúc nào. Tại vì có đến một lúc cái mục tiêu của chúng ta nó không có quá nhiều về cá nhân nữa, mà sẽ là mục tiêu cho đội nhóm, cho tuyến dưới của mình. Chúng ta hãy suy nghĩ, hãy có tư duy như lãnh đạo, chúng ta sẽ luôn luôn nghĩ cho đội nhóm của mình. Không có đội nhóm sẽ không có lãnh đạo, đúng không ạ? Tại vì người lãnh đạo thì phải lãnh đạo ai? Chúng ta dẫn dắt ai? Chúng ta dẫn dắt đội nhóm của mình. Và chúng ta là lãnh đạo, chúng ta phải biết giao việc nè, biết trao quyền nè, và chúng ta phải biết vận dụng thế mạnh.
Ví dụ như là đội nhóm của tôi mỗi lần tôi làm sự kiện, có một số người rất là giỏi về máy móc, đúng không ạ? Về sử dụng IT này kia thì họ sẽ làm cái phần kỹ thuật nè, làm cả âm nhạc vân vân. Có một số người thì giỏi trang hoàng một cái sự kiện, có một số người thì giỏi làm huấn luyện hay là trình bày một số cái chủ đề. Thì chúng ta sẽ tận dụng thế mạnh của họ, chúng ta sẽ trao quyền, chúng ta sẽ giao việc và giao trách nhiệm dựa theo thế mạnh, đúng không mà? Chứ chúng ta phải dụng nhân như dụng mộc, chứ không thể nào mà kỳ vọng là một người có thể làm mọi thứ, hay là một người mà còn rất là vụng về với công nghệ mà chúng ta lại giao laptop cho họ làm những việc về IT thì không được. Hay là người nào chưa tự tin thì chưa có nên lên sân khấu, vân vân. Và hồi nãy tôi có nói về hành động, đúng không ạ? Lãnh đạo phải có những cái kế hoạch hành động cụ thể. Và tôi muốn nói thêm về cái kế hoạch hành động với các bạn ở đây. Hành động của tôi thì nó phải tương thích với cái độ lớn của cái mục tiêu của tôi. Và ví dụ như là công ty chúng ta bây giờ nè, cho chúng ta rất là nhiều sự kiện ha. Công ty tổ chức sự kiện, công ty cung cấp sản phẩm cho chúng ta, công ty có những tấm séc thưởng và thu nhập của chúng ta, nhưng mà chúng ta không thể nào chỉ phụ thuộc vào chừng nào có sự kiện công ty chúng ta mới đi hay đội nhóm mới đi, mà chúng ta phải chủ động. Tôi biết rằng ở Việt Nam rất là nhiều những cái quy định khá là gắt gao, khó khăn, và ví dụ như là gần 30 người trở đi là chúng ta phải có giấy phép, thì chúng ta vẫn có thể làm những cái sự kiện nhỏ hơn, đúng không? Mà ví dụ như một ngày mà chúng ta có thể làm 4 cái nhóm nhỏ dưới 30 người thì có phải là chúng ta đã có hơn 100 người rồi, đúng không ạ? Và mỗi ngày mà làm như vậy thì mỗi tháng chúng ta sẽ có bao nhiêu ngàn người để mà chúng ta huấn luyện, và chúng ta hãy lưu ý cái năng lượng của lãnh đạo nó sẽ đến từ việc thành công, nó từ những cái thành công nho nhỏ gộp lại như vậy. Cái năng suất của lãnh đạo tính bằng những người mà chúng ta có thể ảnh hưởng, chúng ta có thể phát triển, và hãy lấy những cái thành công từ cái việc mà chúng ta phát triển mọi người, chúng ta làm được những cái sự kiện, chúng ta làm được cho đội nhóm của mình như vậy để mà có năng lượng cho mình. Và các anh chị có thấy rằng là điểm lãnh đạo trong Herbalife họ càng ở những cái mức độ, họ càng là những người thành công ở những cái cấp rất là cao thì họ lại càng nhiều năng lượng, họ rất là bận rộn nhưng mà lúc nào cũng nhiều năng lượng và khỏe mạnh cả. Tôi cũng đã làm tự mình làm rất là nhiều, tôi làm những cái chuỗi, những cái buổi hôm, các cái chương trình huấn luyện lãnh đạo. Tôi cũng làm những cái extravaganza riêng cho đội nhóm của tôi, và tôi xem mình là CEO, là tổng giám đốc của một công ty, của một cái đội nhóm, một cái hệ thống riêng của tôi. Tôi không có bị động chờ công ty, chờ Herbalife Ấn Độ phải tổ chức, phải làm những này kia cho đội nhóm của tôi. Và chúng ta là những những thành viên độc lập, đúng không ạ? Cho nên là có những cái hoạt động của lãnh đạo, có những cái chiến lược phát triển mà chúng ta phải rất là độc lập và chủ động. Và hồi nãy tôi nói rằng phải có mục tiêu, ví dụ như là mục tiêu dài hạn 5 năm nữa mình sẽ là gì, nhưng còn bây giờ mục tiêu cho năm 2026 thì sao ạ? Các anh chị đạt chuẩn ở đây, các anh chị đang là giám sát viên rồi, các anh chị sẽ trở thành gì? Các anh chị sẽ đổi pin như thế nào, thành thành viên nhóm thế giới, nhóm phát triển toàn cầu, nhóm triệu phú, đúng không ạ? Hay là trong năm nay ai trong các anh chị sẽ trở thành thành viên nhóm chủ tịch? Chúng ta sẽ phải viết xuống mục tiêu của mình, chúng ta sẽ phải hình dung rất rõ mục tiêu. Cho nên là mục tiêu mà không viết xuống, không hình dung rất rõ thì sẽ không đạt được. Và chúng ta hãy chia nhỏ nó ra, năm nay mục tiêu là như vậy, vậy thì 90 ngày, kế hoạch 90 ngày sẽ là gì, đâu là cái mục tiêu cho 3 tháng tiếp theo, rất là rõ ràng như vậy. Chúng ta sẽ có những cái mục tiêu cho 90 ngày tiếp theo, những mục tiêu cho 6 tháng tiếp theo, và đâu là những cái thay đổi chúng ta cần đưa vào cuộc sống của chúng ta để thực hiện nó. Đã có kế hoạch hàng tháng và mỗi ngày 28 hàng tháng ạ. Cứ 28 hàng tháng tôi lại viết ra kế hoạch cho tôi và cho đội nhóm của tôi, và không có một ngày nào mà tôi không có công việc cả. Tôi làm việc hàng ngày ạ, không có ngày nào mà không có gì để làm. Mỗi ngày của một tháng và mỗi giờ của một ngày. Thì đấy là cách làm việc của lãnh đạo, đấy là cách tạo ra lãnh đạo. Không dễ đâu, nhưng mà phải có kỷ luật rồi thì nó sẽ dễ hơn. Có rất là nhiều thứ
kỷ luật nó sẽ giúp chúng ta cả đội nhóm đi lên. Nhiều khi nó rất là khó, mọi người tưởng là khó nhưng mà có kỷ luật rồi á, kỷ luật sẽ cho chúng ta tự do, kỷ luật chính là tự do đấy các anh chị ạ. Mình biết là ngày hôm nay làm gì, mình biết 11 giờ làm gì, 12 giờ làm gì thì đấy là tự do đấy các anh chị ạ. Không phải là khó khăn hay là bó buộc mà kỷ luật chính là điều mang lại cho chúng ta tự do. Sau đó mình biết làm phải gì rồi thì cứ thế đều răm rắp mình sẽ làm cùng với đội nhóm thôi. Tiếp theo đó là lãnh đạo giỏi thì luôn lãnh đạo bằng cách nêu gương. Tất cả các anh chị ngồi ở đây và các anh chị sẽ là những tấm gương cho hàng ngàn thành viên mà sẽ tham gia với đội nhóm của mình ở Việt Nam trong tương lai. Các bạn chính là tấm gương cho họ. Vậy thì câu hỏi của tôi đặt ra đó là tấm gương mình muốn nêu cho đội nhóm là gì? Lãnh đạo giỏi ạ, lãnh đạo giỏi thì luôn luôn lãnh đạo bằng cách nêu gương. Mình không chỉ nói đâu mà mình phải làm để cho họ thấy. Mình không chỉ có nói mà mình phải chứng minh bằng hành động. Và khi mình chứng minh bằng hành động người ta sẽ làm theo. Nhưng mà khi mình chỉ có nói thôi thì không ai theo hết. Nên là điều quan trọng đó là phải hành động và nêu gương bằng hành động thực tế. Và là lãnh đạo các anh chị viết nhé. Lãnh đạo ấy thì luôn luôn đưa ra những cái kỳ vọng cao cho đội nhóm. Mình không thể nói rằng là không làm được không sao cả. Thì mà họ không làm được mình phải nói không làm được thì là không ổn, phải làm được. Phải làm được mình phải đề ra cái kỳ vọng cao ở đội nhóm để họ nỗ lực, họ nâng tầm. Tôi biết có những cái thách thức chẳng hạn như là có rất là nhiều các cái bà nội trợ kia nhiều thách thức hơn, bởi vậy thì người ta làm được tại sao anh chị lại không làm được? Thì mình phải cho họ những cái mục tiêu cao để họ cố gắng, để họ vượt ra khỏi vùng an toàn. Người bảo trợ và người thầy ấy mà yêu đội nhóm ấy, và là người mà được đội nhóm yêu mến ấy thì có thể là lúc lúc đầu đội nhóm không thích đâu, bởi vì lúc nào cũng thúc đẩy, lúc nào cũng cho đề ra những cái mục tiêu cao hơn làm cho họ căng thẳng. Nhưng mà đấy là điều mình phải chấp nhận thôi, mình phải đề ra cái kỳ vọng cao. Có thể lúc đầu họ không thích nhưng mà điều đấy mới giúp họ phát triển. Tiếp theo mình không thể kỳ vọng họ có kết quả cao trừ khi bản thân mình cũng có kết quả cao. Mình không thể là mong họ có được 5.000 điểm nếu bản thân mình không làm được 5.000 điểm. Mình hỏi rằng là tại sao anh không uống shake thế nhưng mà bản thân mình thì bụng phệ mà cứ đòi họ uống shake thì làm sao được, đúng không ạ? Và hỏi họ là lần tới sự kiện tới đưa bao nhiêu người đến sự kiện trong khi bản thân mình cũng không đưa ai đến cả. Thì người ta sẽ dõi theo mình, người ta sẽ nhìn xem mình làm gì đấy, chứ không phải là nghe mình nói đâu. Nhiều người ở trong tuyến dưới họ không nói đâu nhưng mà họ biết. Họ biết bởi vì là họ làm việc cùng với mình nên là điều quan trọng nhất đó là nói ít thôi, làm nhiều hơn. Làm nhiều hơn, chứng minh nhiều hơn bằng là hành động, đấy chính là cách mình lãnh đạo. Nếu mà mình không có toàn tâm toàn ý với nhóm dinh dưỡng thì tại sao mình lại mong người ta toàn tâm toàn ý với nhóm dinh dưỡng, đúng không ạ? Mình không hiện diện thì làm sao mong họ hiện diện? Nếu mà mình không bán lẻ, mình không có khách hàng, tôi có 110 khách hàng cá nhân tôi đấy, hiện tại đấy ở nhóm dinh dưỡng của tôi mời chính Challenge Sinh tôi đi mời họ 110 người khách hàng này, bởi vì là tôi muốn nêu gương cho thành viên mới, giám sát viên mới của tôi. Vâng ạ, không quan trọng tôi là ai, thành viên câu lạc bộ chủ tịch hay là nhóm chủ tịch hay là nhóm phát triển toàn cầu không quan trọng. Điều quan trọng nhất đó là tôi có bao nhiêu khách hàng để chứng minh cho đội nhóm là tôi đang làm việc để họ cũng làm việc, cũng đưa người đến nhóm dinh dưỡng. Tôi lãnh đạo bằng cách nêu gương. Tôi tạo ra 4 giám sát viên tầng 1 trong 2 tháng vừa rồi. 4 giám sát viên tầng 1 trong có 2 tháng vừa rồi thôi ạ. Tháng 1, tháng 2. Tại sao? Bởi vì là tôi muốn là tấm gương cho đội nhóm, để cho đội nhóm của tôi ít nhất là cũng tạo ra 2 giám sát viên để đạt chuẩn chương trình ngoại hạng. Vâng ạ, tôi cũng có 3 thành viên nhóm phát triển toàn cầu. Một thì là đạt chuẩn tháng trước, một thì là cũng tháng 3, trong tháng 3, và một người thì bắt đầu từ tháng này sẽ đạt chuẩn Get Team. 3 nhánh mới, 3 tầng mới đạt chuẩn nhóm phát triển toàn cầu. Không quan trọng tôi là ai, là câu lạc bộ chủ tịch đi ra toàn thế giới làm việc này việc kia không quan trọng, quan trọng là tôi tạo được ra giám sát viên tầng 1. Đối với giám sát viên của tôi thì tôi không phải là CC, tôi là người bảo trợ mà thôi. Đối với thành viên thì tôi không phải là CC, tôi là người bảo trợ của họ mà thôi. Vậy thì luôn luôn là một người bảo trợ và giúp họ phát triển, giúp họ tăng trưởng bằng cách là lãnh đạo bằng cách nêu gương. Thì đấy là cách mà chúng ta phát triển lãnh đạo, đúng không ạ? Chúng ta phải tập trung toàn tâm toàn ý cho công tác bảo trợ. Chúng ta có những lãnh đạo có điểm VP cao, tôi có 10.000 điểm VP mỗi tháng ạ. 10.000 điểm VP cá nhân ấy,
là thành viên câu lạc bộ chủ tịch, tôi phải đi khắp nơi, đi công tác, tôi vẫn làm được, tôi vẫn có được 10.000 điểm cá nhân một tháng. Tháng trước thì tôi đi sang 2 quốc gia, gần như là mất 20 ngày vắng nhà rồi nhưng vẫn được 10.000 điểm. Tháng này tôi cũng đi 2 quốc gia vẫn được 10.000 điểm. Bởi vì là 10.000 điểm là đến từ tư duy của chúng ta, từ tâm trí của chúng ta. Tôi cũng sẽ cảm thấy rất là bực bội và không cảm thấy hạnh phúc, hài lòng với bản thân mình nếu tôi không có được 10.000 điểm. Vâng ạ, nó đến từ tư duy đấy các anh chị ạ. Vâng ạ, tôi cũng có phải là một minh chứng về vóc dáng không, về duy trì sức khỏe không? Tôi luôn luôn vâng ạ, ai mà có vóc dáng đẹp thì hay mà cởi cúc áo vest ra để khoe đúng không ạ? Khoe vóc dáng, còn nếu mà ai mà bụng phệ thì không dám cởi ra để khoe đâu. Nên là chúng ta phải tự hào về vóc dáng của mình. Ờm, để cho người thành viên tuyến dưới của chúng ta khi mỗi lần họ giới thiệu về mình họ tự hào, người bảo trợ của tôi đấy, tuyến trên của tôi đấy, đẹp chưa? Còn nếu không thì bụng phệ và mập mạp á, thì là người thành viên tuyến dưới họ không tự hào khi mà giới thiệu về mình đâu. Vậy thì mình phải là một tuyến trên mà để cho tuyến dưới cảm thấy tự hào. Vâng ạ, mình đi huấn luyện và tham gia các chương trình huấn luyện luôn luôn có mặt ạ, luôn luôn có mặt, luôn luôn hiện diện. Đấy chính là tinh thần lãnh đạo. Thì đấy là cách mình có thể là kiến tạo ra các lãnh đạo khác ở trong hệ thống. Người ta sẽ không vận động đâu nếu mình không vận động. Nếu mà mình không phải là người chủ hay là sếp để mà ngồi ra lệnh, mình là lãnh đạo. Lãnh đạo cũng là một phần của đội nhóm chứ không phải là đứng ra ngoài và đứng lên trên đội nhóm. Các bạn nhớ nhá, lãnh đạo là một phần của đội nhóm chứ không phải là đứng bên trên đội nhóm. Vậy thì mình phải làm để cho đội nhóm làm và mình cần phải rất là mạnh mẽ để có thể là đưa cả đội nhóm đi lên. Tiếp theo đó ờm, là như tôi đã nói với các anh chị, tôi thì không tập trung vào bán hàng. Lúc đầu ấy, tôi không tập trung vào bán hàng đâu. Tôi không tập trung vào tạo ra điểm số đâu. Tôi tập trung nhiều hơn vào việc là tạo ra lãnh đạo cùng với cả điểm doanh số, và từ đó lãnh đạo sẽ tạo ra điểm doanh số cho toàn hệ thống. Vậy thì điều đầu tiên đó là để tạo ra lãnh đạo ấy, thì tôi bắt đầu chương trình huấn luyện dành cho lãnh đạo cá nhân đầu tiên của tôi năm 2011. Lúc đấy tôi là thành viên nhóm Triệu Phú và tôi có 2 đến 3 thành viên nhóm phát triển toàn cầu và 6 đến 7 thành viên nhóm thế giới. Thì chúng tôi có một nhóm khoảng 10 lãnh đạo như thế. Lúc đấy tôi là thành viên nhóm Triệu Phú chưa phải thành viên nhóm chủ tịch, mà tôi đã bắt đầu chương trình huấn luyện dành cho lãnh đạo của riêng tôi rồi. Tại sao? Bởi vì là tôi thấy là công ty thì là chỉ có một chương trình huấn luyện dành cho lãnh đạo 1 năm thôi, và tôi không muốn đi chậm, tôi muốn đi nhanh, tôi không muốn chờ cả 1 năm mới đến chương trình của công ty. Thì tôi bảo là tôi sẽ phải có 4 chương trình phát triển lãnh đạo mỗi năm, là tôi bắt đầu từ năm 2011 đó, và cứ mỗi quý thì chúng tôi có chương trình lãnh đạo huấn luyện dành cho lãnh đạo. Có những lãnh đạo có kết quả tốt, tôi sẽ mời các lãnh đạo đó đi tham gia. Và các anh chị biết không, từ 6 đến 7 thành viên nhóm phát triển toàn cầu hay là nhóm thế giới, lúc đấy tôi là thành viên nhóm Triệu Phú ngày hôm nay, cùng với cái chương trình huấn luyện dành cho lãnh đạo đó, mỗi quý chúng tôi đã có 69 thành viên nhóm chủ tịch ở trong hệ thống ạ. 69 thành viên nhóm chủ tịch trong hệ thống. Chúng tôi có 4 thành viên câu lạc bộ chủ tịch trong hệ thống. Trong toàn bộ Ấn Độ thì là có 6 thành viên câu lạc bộ chủ tịch và 4 là từ hệ thống của tôi. 69 thành viên nhóm chủ tịch. Và lúc đầu thì chỉ có 1 thôi, và tôi tạo ra lãnh đạo và các lãnh đạo đó sẽ nhân rộng. Vâng, đầu tiên mình để tạo ra lãnh đạo mình phải là lãnh đạo trước. Thì là lãnh đạo như thế nào tôi sẽ giải thích với các anh chị. Thứ nhất, mình luôn luôn nhớ tôi thì có 6 người trong đội nhóm nên tôi muốn biến họ thành lãnh đạo, ví dụ thế. Có 6 người trong hệ thống tôi muốn biến thành lãnh đạo. Tôi thấy là họ đang làm việc, họ đang tham gia các chương trình huấn luyện, tham gia sự kiện, sử dụng dinh dưỡng và lắng nghe tôi và sẵn sàng thay đổi. Nên là tôi muốn biến họ thành lãnh đạo. Nhưng mà Jim Rohn nói mình không thể thay đổi người khác. Nhưng mà Jim Rohn cũng nói rằng, vâng, Jim Rohn đã nói là mình không thể thay đổi người khác và người ta sẽ tự thay đổi mình. Nhưng mà tôi làm gì đây? 6 người thế này nếu tôi không thay đổi được họ thì tôi có thể làm gì với họ đây? Tôi thực sự muốn đổi họ từ một cái tư duy trung bình, một tư duy tầm thường đến một tư duy tăng trưởng, từ nghĩ nhỏ làm nhỏ cho đến nghĩ lớn làm lớn. Vậy thì người ta làm thế nào mình thay đổi họ đây? Vậy thì mình có thể làm gì với 6 người thế này? 6 người mà mình muốn biến thành lãnh đạo, mình làm gì với họ? Thì đầu tiên mình có thể là cung cấp cho họ những điều sau đây, giúp họ những điều sau đây. Thứ nhất,
Mình, sẽ luôn luôn chia sẻ kinh nghiệm của mình với họ, mình luôn luôn có thể chia sẻ kinh nghiệm của mình với họ. Mình luôn luôn, kể cho họ các câu chuyện thành công, minh chứng sống về thành công. Những người mà có xuất thân như thế này giống như bạn, tình hình hoàn cảnh gia đình giống như bạn mà đã phát triển được thì đấy là những cái minh chứng sống về kết quả, về thành công. Vâng ạ, mình sẽ kể những câu chuyện đó đến tuyến dưới, đến 6 người đó để họ được truyền cảm hứng, họ lắng nghe và, họ sẽ thay đổi tư duy để thành công. Và mình có thể truyền cảm hứng cho họ những cái lời khuyên tích cực. Vâng ạ, phải nhấn mạnh nhá, lời khuyên tích cực nhá các bạn nhá, chứ không phải, phải nhấn mạnh cái từ là, tích cực đấy, không có chê. Mình sẽ nói với họ rằng là nếu làm việc này sẽ đạt được kết quả kia, tầng 1 thế này, mình sẽ phát triển như thế nào, các cái giám sát viên, và giám sát viên sẽ phát triển thành nhóm, phát triển toàn cầu, vân vân, luôn luôn cho họ những cái lời khuyên tích cực. Và hãy kể cho họ những cái minh chứng sống, cho họ thấy cái tầm nhìn lớn. Vâng ạ, cho họ thấy tầm nhìn lớn. Tôi thì luôn luôn bắt đầu bất kể một chương trình huấn luyện nào cho thành viên hay là cho giám sát viên hay là cho, thành viên kinh doanh, tôi luôn luôn hỏi là "Bạn muốn ở đâu 5 năm tới? Bạn muốn là ai 5 năm tới? Cuộc sống của bạn như thế nào trong 5 năm tới? Không quan trọng bạn là ai ngày hôm nay, quan trọng bạn có thể trở thành ai trong tương lai. Điều đấy là điều rất là quan trọng mà Mark Hughes đã nói với chúng ta. Bạn có thể là ai trong tương lai cơ mới là quan trọng, không quan trọng hôm nay bạn là ai." Tất cả các bạn đang ngồi trong phòng này, các bạn đừng có phán xét tương lai dựa trên hoàn cảnh hiện tại. Đừng có bó buộc tầm nhìn của mình về tương lai vì hoàn cảnh hiện tại. Bởi vì là tình hình hiện tại ấy thì mọi thứ có thể rất là nhỏ bé. Mình không có nhiều khách hàng lắm, mình không có đội nhóm, mình không có thu nhập. Đừng đừng bị bó buộc bởi hoàn cảnh ngày hôm nay, tương lai nó sẽ mở rộng hơn nếu mà chúng ta tập trung vào mục tiêu và phát triển lãnh đạo. Mình có thể truyền cảm hứng, mình có thể chia sẻ kinh nghiệm với họ, cho họ thấy tầm nhìn và kể cho họ những cái minh chứng sống, những câu chuyện thật và cho họ những cái lời khuyên tích cực và còn lại để họ tự thay đổi, để họ quyết định là họ thực sự có muốn trở thành một lãnh đạo thực thụ hay không. Nếu không á, mình có thể làm gì? Mình làm gì được? Mình có thể đi bảo trợ mới bảo trợ người mới và mời thêm 6 người mới đến, để phát triển thành lãnh đạo. Nếu mà 6 người này họ không nghe, đúng không ạ? Với 6 người mới này chắc chắn bạn sẽ tìm ra cứ 10 người mình bảo trợ sẽ tìm ra một lãnh đạo. Nếu mà mình, làm được đúng những điều như tôi nói, nêu được những cái tấm gương và cho họ lời khuyên, chia sẻ kinh nghiệm, vân vân. Tôi thấy những anh chị, những thành viên, thay đổi sau 6 năm. 6 năm ạ, không làm gì được cả, không sử dụng sản phẩm, không tham gia sự kiện, không nghiêm túc, không làm việc, không vận động. Và sau 6 năm, đến năm thứ 7 cơ họ mới bắt đầu nghiêm túc, nhiều người là 9 năm, thành viên câu lạc bộ chủ tịch tầng 1 thứ hai của thứ nhất của tôi. Tôi có 3 câu lạc bộ chủ tịch trong 3 tầng 3 nhánh khác nhau. Thành viên câu lạc chủ tịch thứ hai của tôi thì tôi nghĩ, lúc đầu, tôi nghĩ là thành viên đó chả nghiêm túc gì hết, chẳng bảo trợ ai hết, chẳng làm các buổi hôm, chẳng sử dụng nghiêm túc sản phẩm gì hết trong 7 đến 8 năm liền. Nhưng mà các bạn biết không, 7 năm đầu tiên không nghiêm túc, không năng suất, không làm gì cả, nhưng mà 7 tháng sau trở thành thành viên câu lạc chủ tịch. Vâng ạ, năm thứ 7 tháng thứ 7 của năm thứ 7 trở thành thành viên câu lạc bộ chủ tịch. Nên là chúng ta hãy luôn luôn, giữ họ ở bên, mặc dù là hôm nay họ chưa năng suất, họ chưa nghiêm túc, sẽ có những cái hoàn cảnh có thể là khác, một lúc nào đó họ sẽ, trở nên năng suất và bắt đầu là thay đổi tư duy. Hãy giữ họ ở bên ạ, hãy giữ họ ở bên, đừng từ bỏ. Vậy thì là tôi đặt câu hỏi thế này, các bạn sẵn sàng với câu hỏi của tôi chưa? Câu hỏi của tôi là bao nhiêu các bạn có tuyến dưới mà, ờ, chê bai nói xấu bạn khi mà bạn không hiện diện? Giơ tay lên là bao nhiêu tuyến dưới, gọi là, kêu ca phàn nàn về mình? Vâng ạ, kêu ca phàn nàn, nói xấu mình, tiêu cực về mình khi mình không có mặt, có bao nhiêu ạ? Vâng ạ, chúng ta đều là giống nhau cả, đúng không ạ? Bao nhiêu các anh chị ở đây có tuyến dưới mà không nghe mình nói? Bao nhiêu bạn có tuyến dưới không nghe lời ạ? Có bao nhiêu ạ? Họ không nghe chúng ta đâu, đúng không ạ? Họ đến, họ như là ngồi trong thế giới riêng của họ, nhiều khi đến sự kiện, thế nhưng mà, đến, chỉ để giao lưu, để chơi đùa, chứ không có phải là để nghe giảng dạy hay là nghe huấn luyện. Bao nhiêu bạn Ờ, có bao nhiêu người trong tuyến dưới nói với mình rằng là mình không biết, làm kinh doanh, mình không hiểu gì về kinh doanh. Bao nhiêu tuyến dưới chê mình là mình không hiểu gì về kinh doanh cả.
thành viên nhóm thế giới tích cực của tôi nói với tôi, anh chả biết gì về kinh doanh hết. Đúng. Vâng ạ, không sao, nhưng mà tôi không ghét bỏ họ, tôi vẫn yêu mến họ bởi vì là tôi, vâng ạ, tôi cũng có con trai cũng giống như thế, con trai của tôi không nghe lời tôi có đuổi con đi được đâu. Tôi vẫn cứ ở bên con, vẫn cứ giữ nó ở bên cho đến khi nó bắt đầu lắng nghe tôi thì thôi, tuyến dưới cũng thế. Nếu mà ai đó không nghe mình thì cứ không sao cả, giữ họ ở bên một ngày nào đó họ sẽ nghe. Không thể nào mà ghét bỏ hoặc là bỏ họ được. Bao nhiêu tuyến dưới của các bạn có cái niềm tin rằng là hệ thống của mình không tốt, nhưng mà hệ thống của bên cái tuyến kia cơ, hệ của anh chị nào khác cơ mới tốt. Tức là có bao nhiêu anh chị có tuyến dưới đứng núi này trông núi nọ, lúc nào cũng khen hệ thống khác. Vâng ạ. 8 năm qua tôi là số 1 ở Ấn Độ và tầng 1 của tôi vẫn nói rằng là hệ thống của chúng tôi rất là yếu kém. Các anh chị thấy không ạ? Và họ đứng núi này trông núi nọ nữa là hệ thống kia mới tốt, hệ thống kia mới tốt. Ai cũng bị như thế đúng không ạ? Bao nhiêu anh chị ở đây có tuyến dưới mà luôn luôn tranh cãi với mình. Vâng ạ, là anh đừng có làm thế này, lẽ ra anh phải làm như thế kia, anh làm này không đúng, làm kia không đúng, ai cũng có những cái tuyến dưới như thế đúng không ạ? Rất là bình thường. Vâng ạ, câu hỏi cuối cùng, bao nhiêu bạn có tuyến dưới mà chị nghĩ rằng là nếu mà là nghe thì họ đã thành công rồi, nếu mà nghe mình nói họ đã thành công rồi, nhưng mà nhưng mà người ta lại không nghe, bao nhiêu anh chị có người giống như thế ạ? Nếu mà nghe mình thì đã thành công nhưng mà không nghe. Bao nhiêu người có tuyến dưới như thế ạ? Vâng, nhưng mà Jim Rohn nói gì ạ? Mình không thể thay đổi người ta được. Đừng có bức xúc bởi vì là họ không thay đổi, mình không thay đổi người ta được, mình chỉ được truyền cảm hứng cho họ thôi. Kể với họ những câu chuyện, những cái minh chứng, cho họ những cái lời khuyên tích cực. Và chỉ còn một lựa chọn nữa thôi, nếu mà họ không nghe lời, họ không thay đổi, đó chính là đi bảo trợ những tuyến dưới ạ, đi bảo trợ những nhánh mới. Nếu mà chúng ta có muốn có 10 lãnh đạo á, thì chúng ta hãy bảo trợ 10 người. Các anh chị đừng dành hết thời gian, hết cuộc đời, hết thanh xuân của mình cho những cái tuyến dưới mà không vận động, không lắng nghe, không gì hết, không thay đổi gì hết. Mình đã làm hết sức rồi mà họ không làm gì cả thì mình đi bảo trợ tuyến mới ạ. Vâng, các anh chị hãy nhớ nhé, ngay cả sau 7 năm, sau 10 năm, mình sẽ không bao giờ biết rằng là cái người mà hôm nay không cả có được 250 điểm ấy, sẽ trở thành thành viên nhóm chủ tịch tiếp theo của mình đâu. Vậy thì mình sẽ luôn giữ họ ở bên ạ. À, và tiếp theo đó là đi ra khỏi vùng an toàn. Vâng ạ, tôi muốn các bạn cho tôi một tràng pháo tay được không ạ? Năng lượng của các bạn đâu ạ? Vâng, rất là tốt ạ. Vâng, xin cảm ơn. Bao nhiêu bạn nghĩ là phần huấn luyện này chỉ dành cho bạn thôi. Charanjit có biết gì về tôi đâu. Mà huấn luyện này là dành cho tôi và để giải quyết vấn đề của tôi cơ mà. Ai như bạn nghĩ thế ạ? Bao nhiêu bạn nghĩ thế rằng là Charanjit làm sao biết được vấn đề của tôi là gì mà dạy tôi đúng không ạ? Bao nhiêu bạn nghĩ như thế ạ? Jim Rohn luôn nói là nếu bất kể chuyện gì xảy ra với bạn thì sẽ xảy ra với tất cả những người khác. Vâng ạ. Nếu mà các bạn còn than phiền thì sẽ không phát triển được đâu. Những gì bạn gặp phải ai cũng gặp phải hết. Nên là đừng có mà than phiền. Và nếu mà lãnh đạo ấy, thì mình không than phiền, mình đi tìm giải pháp ạ. Phải ra khỏi vùng an toàn. Và có một điều á, nếu mà chúng ta đi ra khỏi vùng an toàn vào mùa đông ấy thì thành công ấy thì chúng ta có thể chưa nhìn thấy. Vâng ạ. Mùa đông ấy thành công không nằm trong chăn ấm và mùa hè thành công không nằm ở trong cái phòng có điều hòa nhiệt độ. Chúng ta phải ra khỏi vùng an toàn và 8 tiếng thì ai cũng làm việc 8 tiếng hết. Những người làm công ăn lương làm 8 tiếng. Những người lao động phổ thông làm việc 8 tiếng. Nhưng mà ai mà làm việc ra ngoài 8 tiếng đó thì đó đấy mới là bắt đầu là thành công nó mới đến. Nếu mà các bạn làm việc 11 giờ thì làm sao có được cái thu nhập dành cho người làm 11 giờ một ngày đúng không ạ? Vâng ạ. Thì những cái 4 tiếng, 3 tiếng khác biệt đó sẽ là thước đo để thành công. Tiếp theo, tại sao chúng ta phải nâng cái chuẩn hay là luôn luôn đề ra những cái mục tiêu cao hơn? Chúng ta phải làm việc ở 3 đến 4 thành phố địa bàn cùng một lúc ít nhất. Là như vậy thì đấy là một cái lời khuyên từ kinh nghiệm của tôi. Các bạn đừng bỏ hết trứng vào một giỏ. Các bạn phải đa dạng hóa địa bàn. Nếu mà các bạn chỉ tập trung vào một địa bàn thôi, nếu mà chuyện gì xảy ra với cái địa bàn đó thì là con số hệ thống của mình sẽ về không đúng không ạ? Ngay bây giờ nếu mà Herbalife thì chỉ có mặt ở Iran mà thôi, các bạn tưởng tượng mà xem. Thế giới, mọi thứ xảy ra chúng ta không biết được. Nếu mà chiến tranh xảy ra ở Iran như đang xảy ra chẳng hạn thì là công ty sẽ về không nếu mà chỉ có mặt ở Iran. Nếu mà Herbalife chỉ có mặt ở Ukraine thôi, các bạn biết chuyện gì xảy ra không?
Khi mà chiến sự xảy ra, Herbalife có mặt ở 95 quốc gia, chúng ta bỏ trứng vào nhiều giỏ, đúng không ạ? Đa dạng hóa rủi ro, hoạt động kinh doanh, doanh số đến từ khắp mọi nơi, nên là nếu mà một nơi này bị ảnh hưởng thì các nơi khác có thể là chống chịu gánh đỡ. Vâng ạ, cuối cùng tiếp theo đó là tìm ra có hai kiểu người ở trong hệ thống. Thứ nhất ấy, kiểu người nào có một số người thì rất là giỏi, nói trước công chúng, giỏi trình bày giải thuyết trình, có thể làm các buổi hôm, các hội thảo, có thể là nói rất là giỏi, rất là hoạt ngôn và bạn xem là có bao nhiêu người giỏi và nói chuyện trước công chúng và có bao nhiêu người mà thích đi lại ạ. Nếu mà các bạn đi lại, các bạn phát triển, ở nhiều nơi, thì các bạn sẽ phát triển nhanh hơn. Bạn, có nhiều thành viên, có 10 thành viên trong đội nhóm mà sẵn sàng đi các nơi khác chẳng hạn, thì họ sẽ giúp bạn làm các cái sự kiện ở nhiều nơi hơn thay vì là chỉ có mình bạn đi lại, đúng không ạ? Và ngày hôm nay nếu bạn có 10 người trong hệ thống mà giỏi nói chuyện, giỏi thuyết trình thì mình nhân 10 người đó với các cái hệ thống, với các cái sự kiện mình có thể làm được thì con số nó sẽ nhân rộng hơn rất là nhiều thay vì là chỉ mình bạn đi giới thiệu, đi làm diễn giả mà thôi. Nên chúng ta phải biết nhân rộng ạ, những người mà giỏi thuyết trình, giỏi nói trước công chúng và thích đi lại và xem ra là có bao nhiêu người, mình đang nhân rộng được như thế với những phẩm chất đó. Tôi cũng, có một gợi ý với các bạn đó là ngủ dậy sớm vào buổi sáng 4 đến 5 giờ. Tôi thì ngày nào cũng dậy vào lúc 4:30 sáng. Và người thành công ấy, thưa các bạn, họ là những người dậy sớm ạ. Luôn luôn nhớ điều này nhá. Phải dậy sớm để thành công. Và khi mà bạn ngủ dậy vào buổi sáng sớm 4:30 ấy, thì là, những người này họ rất là bình tĩnh và rất là mạnh mẽ. Những người mà 7 đến 8 giờ mới dậy thì chắc chắn là mà họ không có đầu óc họ không tỉnh táo và họ sẽ không có cái, sức mạnh rồi, sức khỏe để làm việc. Vâng ạ, vào buổi sáng sớm, cái môi trường và cái không khí nó rất là nhiều năng lượng, rất là tích cực và chúng ta ngủ dậy để chúng ta cầu nguyện, chúng ta ngồi tĩnh tâm thôi cũng được. Và tôi hay, thiền ạ, tôi cũng đề xuất các bạn hãy thiền. Thiền thì không phải là theo đạo gì mới thiền đâu. Thiền ở đây ấy, ngồi lại để soi chiếu bản thân, mục tiêu, mục đích cuộc đời của mình là gì và soi chiếu lại trong chính bản thân mình. Thượng đế bề trên không phải là bên ngoài đâu. Vâng ạ, vâng ạ, quan trọng là năng lượng ở bên trong mình, vũ trụ, ở bên trong mình và ngồi lại để soi chiếu, ngồi lại với chính bản thân mình, trò chuyện với chính bản thân mình. Và mình càng làm như vậy nhiều thì cái sức mạnh, cái tinh thần của mình nó càng lớn và ngày nay như con người chúng ta, các bạn viết nhá. Vâng, điều đó được kiểm chứng nhá, 60.000 ạ, 60.000 cái luồng suy nghĩ khác nhau, mỗi giờ, mỗi phút ấy ạ, đang chạy trong cái bộ não của con người. Đấy là khoa học đã kiểm chứng đấy ạ, 60.000 suy nghĩ khác nhau, luồng suy nghĩ khác nhau. Nên là chúng ta phải ngồi lại buổi sáng để tĩnh tâm, để soi chiếu bản thân, để có được cái sức mạnh, tinh thần. Dùng cái, giờ sáng sớm đó để chúng ta, thiền định lại, để chúng ta hãy, kết nối được với những cái tầng năng lượng cao và cái, kế hoạch hành động, đúng hông ạ? Đêm hôm trước chúng ta phải biết rõ ngày mai chúng ta sẽ làm gì, ngày hôm sau trước khi chúng ta đi ngủ hãy dành 5 phút viết xuống cuốn sổ của mình. Sáng mai 9 giờ sáng là sẽ làm gì, 10 giờ gặp ai, 11 giờ làm gì, được hông ạ? Tới chiều chúng ta có hẹn những cái gì, làm cái gì trong ngày. Và nhiều khi chúng ta mở mắt dậy buổi sáng xong cái, để xem bữa nay làm gì, hông được. Nếu mà buổi sáng dậy rồi uể oải, rồi còn ngái ngủ và mới đặt câu hỏi là, để coi bữa nay làm gì nha là không được rồi đó ạ. Người đó không phải là lãnh đạo đâu ạ. Chúng ta phải ghi ra kế hoạch hành động ngày hôm sau, từ đêm hôm trước ạ. Ai cũng có 30 ngày, 1 tháng và chúng ta có mỗi giờ trong một ngày luôn ạ. Chúng ta có 24 giờ một ngày, đúng hông ạ? Và chúng ta cũng phải có thời gian nghỉ ngơi cho bản thân. Và tôi ghi vào cái kế hoạch mình luôn là sẽ ngủ trưa lúc này hay là mấy giờ đi ngủ. Và thậm chí là tôi ghi rõ luôn rằng có 30 phút tôi sẽ tự giải trí, tôi sẽ có thể lên mạng xã hội, sẽ có thể lướt Facebook hay xem TikTok 30 phút thôi. Nhưng mà chúng ta hãy ghi xuống và ghi rất là rõ ràng. Và chúng ta hãy biết rõ đâu là những cái, điều mà hay làm mình xao nhãng, phải biết rõ cái gì làm mình lo ra, cái gì mà sẽ lấy mất thời gian của mình. Đa số chúng ta bị xao nhãng bởi cái điện thoại, đúng hông ạ?
Có một số người là bị sao nhãng bởi những cái niềm vui ăn uống hay là bạn bè tụ tập này kia vân vân. Hãy viết xuống. Tôi cũng biết cái là điện thoại là hay làm tôi, đúng không, mà hay làm tôi sao nhãng. Bao nhiêu các anh chị bị cái điện thoại làm sao nhãng nhiều? Bao nhiêu người thành thật giơ tay đi ạ. Và cái điện thoại của tôi sao? Đây là cái ví dụ như đây là cái điện thoại của tôi ha. Tôi để trên bàn và tôi nhìn đồng hồ, tôi nói bây giờ là 1 giờ trưa nè. Và tôi mới nói là thử thách bản thân tới 2 giờ mới được đụng vô làm chuyện khác, không đụng cái điện thoại trong 1 tiếng. Xong rồi mới có 2 phút là tôi đã muốn cái điện thoại tôi quẹt rồi, tôi vọc rồi, xong tôi không được 1 tiếng nữa mới được đụng nó. Xong rồi 5 phút sau lại bắt đầu muốn cầm cái điện thoại, mình phải kiểm soát cho mình cái tay này phải kéo cái tay kia lại. Chúng ta phải tập cho mình cái kỷ luật đó ạ. Tại vì mình đấu tranh cho cái gì? Mình đấu tranh với bản thân, mình phải có những cái kỷ luật đó cho thành công của chính mình, không phải cho thành công của ai khác cả ạ. Xong rồi tôi nhìn lại là có khi là tôi tập trung như vậy 1 tiếng đồng hồ mà tôi làm được nhiều việc hơn là trong cả một ngày, nếu như mà tôi cứ cầm điện thoại kế bên và tôi cứ quạch điện thoại. Cho nên là tôi đã có những cái bài tập đó cho mình, những cái kỷ luật đó. 1 tiếng đồng hồ, đúng không? Mà bao nhiêu người chúng ta có thể liên hệ nè, chúng ta có thể chăm sóc khách hàng nè, chúng ta có thể họp Zoom với lại đội nhóm của mình rồi trong 1 tiếng đồng hồ đó. Và chúng ta ở đây với nhau trong cộng đồng này, chúng ta đều hướng đến thành công lớn cho bản thân. Các bạn biết không? Động vật và con người khác nhau thế nào ạ? Động vật cũng ngủ, chúng ta cũng ngủ. Động vật nó ăn, chúng ta cũng ăn. Động vật nó cũng kiếm ăn, đúng không ạ? Lo miếng ăn cho gia đình nó, như những cái gia đình của những con sư tử như vậy, chúng ta cũng như vậy, chúng ta cũng lo miếng cơm manh áo cho gia đình. Và vậy thì khác biệt là gì ạ? Khác biệt ở chỗ là chúng ta không sống bản năng thôi như động vật, chúng ta không phải ở đây chỉ để ăn ngủ và sống cả đời như vậy. Chúng ta ở đây để tạo ra những di sản, chúng ta ở đây để tạo ra lịch sử cùng với nhau, đúng không ạ? Mark Hughes đã nói rồi, tương lai của chúng ta sáng lạng hơn tất cả những gì chúng ta có thể tưởng tượng. Và bây giờ ai sẽ nhớ về chúng ta nếu chúng ta không kiến tạo ra những cái thành công này? Chúng ta không phải là những cái cây, đúng không ạ? Sinh ra ở đâu và chết đi cũng đứng ngay một chỗ đó. Chúng ta ở đây để có thể vươn tới những thành công không giới hạn. Và thành công của chúng ta là cho chính chúng ta, không ai yêu cầu hết cả. Hãy tưởng tượng coi, trước khi đến với Herbalife, đúng không ạ? Đâu có ai giúp các bạn giảm cân hay có vóc dáng khỏe mạnh đâu, đâu có ai thúc đẩy mình đâu, đúng không ạ? Nhiều người khác nhiều khi còn rủ mình đi ăn uống những thứ không lành mạnh. Nhưng mà đến với Herbalife thì chúng ta chia sẻ share với nhau, chúng ta cùng thúc đẩy nhau có những cái lối sống lành mạnh và năng động để mà hướng đến những thành công vượt bậc cùng với nhau. Và ở nhà của các bạn á, xem lại cái cách mà mình bố trí bàn ghế ha, và đồ ví dụ như là đừng có để nhiều ghế hay là những cái ghế quá thoải mái. Đừng có mà quay trở về phòng ngủ của mình trong giờ làm việc. Tại vì mình không muốn là mình cứ ngồi xuống rồi mình nằm xuống luôn và mình bắt đầu làm biếng và không muốn làm gì cả. Và đừng có để tivi ở cái chỗ làm việc của mình để mình không bị sao nhãng ạ. Bao nhiêu các anh chị ở đây muốn thành công, muốn trở thành người mà truyền cảm hứng cho người khác, muốn trở thành một con người mà mọi người sẽ nhìn vào và muốn trở thành ai trong các bạn muốn trở thành phiên bản đó của mình. Vậy thì hãy lắng nghe tôi rất là chăm chú nha. Vâng, tôi đang dốc hết lòng ra với các anh chị đây ạ. Tôi đang moi hết ruột gan, và ruột gan của tôi, tâm can của tôi là toàn là Jim Rohn và Mark Hughes trong đó đó ạ. Từng lời từng chữ một tôi đang chắc chiêu để chia sẻ với các bạn. Và tiếp theo tôi muốn chia sẻ với mọi người một cái quy luật 80-20. Đây là một cái kiến thức rất là quan trọng. Tôi đã nghe về cái quy tắc 80-20 rất là nhiều năm, và tôi lúc đó thì chưa có áp dụng 80-20 vào cái việc xây dựng kinh doanh của mình và cuộc sống của tôi. Và khi mà tôi áp dụng cái quy tắc 80-20, các anh chị biết điều gì xảy ra không ạ?
Trong tôi mất 11 năm thì tôi đạt được thành viên nhóm chủ tịch. Nhưng mà sau đó thì tôi đã tạo ra 68 thành viên nhóm chủ tịch trong hệ thống của tôi. Đúng không ạ? 11 năm để tạo ra một Charanjit là thành viên nhóm chủ tịch. Nhưng mà sau đó thì hệ thống của tôi, với cái quy tắc 80-20, hệ thống của chúng tôi đã tạo ra 68 thành viên nhóm chủ tịch cho Ấn Độ. 80-20 là gì? Là để chúng ta né tránh đi việc mà đầu tư dành công sức quá nhiều cho những gì mà không sản sinh ra năng suất. 80% điểm doanh số của chúng ta lúc nào cũng đến từ top 20% những thành viên giỏi nhất, những thành viên mà có năng lực nhất. Và 20% còn lại thì đến từ tới 80% những người mà thật ra là không có nhiều năng suất. 20% những người năng lực cao đó, họ làm việc cả ngày cùng chúng ta. Và còn lại thì 80 người còn lại á, họ không làm việc năng suất bằng, họ không làm việc đủ về cả số lượng lẫn chất lượng bằng. Và các anh chị thấy không, nếu như mà chúng ta ví dụ như là trong 10.000 điểm doanh số của tôi chẳng hạn đi, chắc chắn là 80% chỉ đến từ 20% số người thôi. Và hãy hỏi từng CC ở đây, từng PT ở đây xem, thành viên câu lạc bộ chủ tịch và nhóm chủ tịch, họ có thể kể ra luôn trên một bàn tay là trong hệ thống của họ đâu là những người đó là top, các tuyến dưới mà tạo ra năng suất, đúng không, mà tạo ra thành tích, tạo ra thành công cho toàn bộ hệ thống. Và những người đó, những cái người trong top 20% tuyến dưới của các anh chị đó, các anh chị phải dành sự tập trung chú ý, các anh chị phải quan tâm đến họ, các anh chị hãy dồn tâm huyết cho họ. Còn nếu mà chúng ta dàn trải quá, đúng không, mà hệ thống chúng ta chẳng hạn như đi 50 người mà bây giờ mất thời gian cho 30-40 người mà họ chỉ tạo ra 20% doanh số, trong khi mà trong một nhóm thế này nè, 5-7 người nè, mà 5-7 người ngôi sao sáng của chúng ta mà tập trung phát triển họ, giúp họ phát triển hệ thống của họ, thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ có thể thành công hơn cùng với họ. Và các bạn biết không, tôi không nói là 80% những người còn lại họ tệ, tôi không nói là họ tệ, họ kém đâu, nhưng mà họ chưa sẵn sàng, đúng không? Mà 80% đó nhiều khi là tư duy nè, nhiều khi là tâm thế nè, lãnh đạo nè, nhiều khi là ước mơ của họ hay là tầm nhìn họ chưa đủ lớn. Và tôi có những cái bộ tiêu chí 5 thôi, 5 cái tiêu chí tôi sẽ chia sẻ, các anh chị hãy ghi lại và nhớ nè. 5 tiêu chí để mà xác định cái top 20% này. Đầu tiên nhé, những người đó là những người sử dụng sản phẩm, họ yêu sản phẩm, họ tiêu thụ sản phẩm và họ luôn luôn tập trung vào bản thân họ, họ luôn luôn muốn có sức khỏe và có vóc dáng tốt nhất. Và tiêu chí thứ hai là họ lắng nghe tuyến trên. Nè, bây giờ mình muốn tập trung, đúng không? Mình muốn dành tâm huyết cho 20% này, vậy đừng có chọn những người mà không có biết lắng nghe mình, những người mà họ cứng đầu hay là họ không hề tiếp nhận thì không nên đầu tư cho họ tiếp nữa. Tiêu chí thứ ba là họ phải rất là tham vọng, họ phải là những người khao khát có được thu nhập cao. Bây giờ chúng ta muốn xây dựng kinh doanh thành công cùng với nhau thì đừng có làm việc với những người mà nói là tiền bạc không quan trọng, tiền bạc không phải là tất cả. Không, chúng ta muốn những người mà rất nghiêm túc với việc là có thu nhập cao, có được thành công lớn cùng với chúng ta. Chúng ta muốn những người mà có được cái khát khao, có một cái tham vọng rất nghiêm túc, những người mà họ mở mắt dậy là họ nghĩ đến những mục tiêu tiếp theo, họ muốn là họ sẽ lái cái xe gì, họ muốn xây những cái nhà như thế nào. Chúng ta hãy làm việc với những người đó. Tiêu chí tiếp nữa là những người này không bao giờ bỏ lỡ một cái buổi huấn luyện nào cả, họ không bao giờ bỏ lỡ huấn luyện, họ không bao giờ bỏ lỡ cơ hội. Và thứ năm á, là những người này là những người rất là thoải mái với chuyện thay đổi, họ luôn luôn sẵn sàng thay đổi. Tại vì bây giờ thay đổi là cuối cùng là gì? Lãnh đạo thì chúng ta phải quản lý sự thay đổi đó. Thì những người mà không thoải mái, không có biết cách thích ứng với thay đổi thì chắc chắn họ không phải trong top 20% của chúng ta. Jim Rohn lúc nào cũng nói, muốn thay đổi cái gì trong cuộc sống của mình luôn luôn bắt đầu bằng việc thay đổi chính bản thân mình. Vâng, mọi người đồng ý không ạ? Tốt không ạ? Ổn không ạ? Mọi người nắm 5 cái tiêu chí đúng không? Sử dụng sản phẩm nè, phải biết lắng nghe bảo trợ nè, lắng nghe tuyến trên nè, không có bỏ cái buổi huấn luyện hay sự kiện nào hết. Khát khao, tham vọng có thu nhập tốt, thành công lớn, và cuối cùng là họ phải là những người thoải mái với sự thay đổi, luôn luôn biết quản lý và thích ứng với thay đổi.
Và nếu mà lúc đó mà có tiêu chí đó rất là rõ ràng, các anh chị sàng lọc sẵn rồi. Bây giờ nếu mà hai người cùng liên lạc trong một ngày nói là CC ơi, cho tôi 1 tiếng đồng hồ được không? Cho tôi có thể hội ý được không? Mà nếu người đó trong 80% thì sao ạ? Tôi sẽ chỉ nhắn tin trả lời nhanh thôi, hoặc là tôi hẹn ở một cái sự kiện. Còn nếu mà người đó trong top 20% của tôi, ok, sẵn sàng 2 tiếng cũng được, đúng không ạ? Tôi sẽ ngồi xuống, tôi sẽ dành hết sự tập trung chú ý, tôi sẽ dìu dắt, tôi sẽ hướng dẫn. Và tôi rất là rõ ràng có tiêu chí luôn. Các người mà trong top 80% á, tôi nói xin lỗi nha, bây giờ em không phải trong top 20 của tôi, đúng không? Mà em không đạt 5 tiêu chí này, mấy lần rồi không thấy em đến huấn luyện, đúng không? Mà em không có sử dụng sản phẩm thường xuyên, đúng không? Còn cái người 20% ok, đầy đủ các tiêu chí, tôi luôn luôn sẵn sàng. Và hãy nhớ nha, mình chỉ cần mình đếm ra trên đầu ngón tay cũng được nữa. Trong tổ chức, trong cái hệ thống của mình, trong đội nhóm của mình, các anh chị hãy xác định top 20% đó và đầu tư cho họ. Tiếp nữa, làm lãnh đạo thì phải có tư duy chiến lược ạ. Tư duy chiến lược. Chiến lược là gì các anh chị? Điều đầu tiên ở đây á, tôi đã học được về tư duy chiến lược từ Brian Tracy. Ông là một tác giả sách, một diễn giả truyền cảm hứng rất là nổi tiếng và rất là được nhiều người biết đến, nhất là về các cái chủ đề về ông nghiên cứu như về chiến lược kinh doanh, chiến lược phát triển cho lãnh đạo, vân vân. Và các anh chị biết không, để mà trở thành thành viên của câu lạc bộ chủ tịch, tôi đã đọc rất là nhiều sách, nhưng mà tôi không có đọc đâu tôi không phải là người giỏi đọc các anh chị. Tại vì tôi mở cái cuốn sách ra mà tôi nhìn chữ 1-2 trang tôi buồn ngủ. Và tôi biết rất là nhiều những cái buổi huấn luyện lãnh đạo, nhiều người hay nói với các anh chị là phải đọc sách. Ok, thì tôi là người không có giỏi đọc, đây không quen đọc. Các anh chị biết làm sao, bây giờ có công nghệ đúng không, mà tôi tải cuốn sách đó về và tôi dùng những cái app mà sách nói và tôi lắng nghe. Tại vì rất là nhiều cái app bây giờ nó sẽ đọc cuốn sách cho anh chị. Nếu mà chúng ta không có thói quen, hay là không có thời gian, hay là không tiện, nhiều khi ngồi trên xe hay gì đó, chúng ta có thể nghe sách thay vì là đọc sách. Và mỗi ngày hình như là tôi sẽ dành khoảng 2 đến 3 tiếng để mà nghe các cuốn sách này. Và 2 đến 3 tiếng mỗi ngày là để dành cho phát triển bản thân, đúng không ạ? Nhiều khi tôi đang tắm tôi cũng có thể nghe được nè. Tôi ngồi trên xe à, và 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 tôi lắng nghe. Ở nhà tôi là có mấy cái loa Bluetooth lận. Và thi thoảng ví dụ như là tôi đứng gần những chỗ nào mà ồn nè, hay là tôi sẽ dùng tai nghe, đúng không ạ? Và có một cái cuốn sách của một tác giả Ấn Độ tên là You Can Win, bạn có thể chiến thắng. Các bạn có thể tìm cái tựa sách này bằng tiếng Anh, You Can Win. Và Jim Rohn cũng rất là nhiều sách. Và Jim Rohn hay đề xuất những cái cuốn sách kinh điển như là Người đàn ông người giàu nhất Babylon, như là Cha giàu cha nghèo. Và nói thật là những cái cuốn sách kinh điển như vậy nó có thể tiết kiệm cho chúng ta cả 10 năm cuộc đời. Vâng, một cuốn sách có thể thay đổi cả 10 năm cuộc đời và mang thành công đến sớm hơn cho các bạn. Và các bạn biết không, những cái nguyên tắc của Jim Rohn chia sẻ đó là cuối cùng là không phải là chúng ta đổ lỗi là chúng ta không có tuyến dưới giỏi, chúng ta không có đủ giám sát viên. Chúng ta là ai cái đã, tất cả mọi thứ bắt đầu từ tư duy của người lãnh đạo, tư duy, tâm thế, năng lực của người lãnh đạo. Và các anh chị biết không, chúng ta có sản phẩm tốt từ công ty, đúng không ạ? Những cái sản phẩm chúng ta đã ăn, những cái sản phẩm dinh dưỡng tốt thì nó chỉ mới là những gì chúng ta tiếp nhận qua đường miệng thôi. Còn những gì chúng ta nhìn thấy qua mắt nè, chúng ta nghe qua lỗ tai nè, nó cũng lại là dinh dưỡng cho tư duy, dinh dưỡng cho năng lực, cho tinh thần của chúng ta. Và nhiều người hỏi rằng làm sao mà tôi có thời gian để mà tôi đọc nhiều sách, tôi biết nhiều cuốn như thế này. Thật ra là tôi dùng sách nói, tôi nghe rất là nhiều ạ. Và hãy có cái tư duy chiến lược. Và bây giờ sau khi mà chúng ta đã đầu tư, chúng ta đã học những cái này, thì bây giờ tư duy chiến lược là gì? Đầu tiên là hãy có những cái mục tiêu cụ thể thôi, không cần quá nhiều mục tiêu. Hãy một mục tiêu cụ thể. Và hãy nuôi dưỡng tư duy chiến lược bằng cách là mỗi ngày chúng ta dậy sớm hơn gia đình mình 1 tiếng.
Hãy nhìn vào giấc mơ của mình. Tôi nói thật với các anh chị, đây là một thói quen cực kỳ tốt. Cái thời điểm sáng sớm đó đó, những cái gì mà đến với trí não của chúng ta, đến với tư duy của chúng ta là gần như là cái năng lượng được truyền xuống từ vũ trụ vậy đó ạ. Đó là những cái thời khắc rất là đẹp, rất là tích cực trong ngày. Và chúng ta thức dậy sớm như vậy và chúng ta kết nối với những cái tầng năng lượng cao để nhìn vào ước mơ, nhìn vào những mục tiêu của mình. Và tôi cũng tin vào bề trên, nhưng mà tôi cũng tin vào cái việc chủ động theo đuổi ước mơ của mình. Và thật ra là Thượng Đế, vũ trụ nó nằm trong chúng ta rồi các anh chị à. Và tôi đang nhìn ở đây hàng ngàn người, đúng không ạ? Chúng ta đang có gần 2.000 người. Và tất cả các anh chị đều kết nối với vũ trụ, đều có Thượng Đế ở trong chính mình nè. Và những gì mà tôi đang nói ở đây thì thật sự là không phải là ý kiến cá nhân của tôi. Tôi tin rằng đây chính là cái năng lượng mà tôi đang truyền đến các anh chị. Tôi chỉ là một người truyền lửa, tôi chỉ là một người một người đưa tin thôi ạ. Và tôi tin rằng các cái tầng năng lượng cao đó và vũ trụ đang muốn tất cả chúng ta cùng thành công. Và hãy có một cái mục tiêu thôi ạ. Ai cũng muốn có thể trở thành thành viên nhóm phát triển toàn cầu, nhóm triệu phú, nhóm chủ tịch, đúng không ạ? Các bạn viết ra nhá, mục tiêu điểm RO của mình có thể là 2.000 điểm nếu mà mình chưa phải là thành viên nhóm phát triển toàn cầu. Nếu mình là nhóm phát triển toàn cầu mình ghi là 4.000, nếu là mình là thành viên nhóm triệu phú thì mình ghi 10.000. Đấy là mục tiêu, đúng không ạ? Các hãy nghĩ đến cái mục tiêu này và mình cần phải làm gì. Đấy không phải là việc của mình. Việc của mình đó là mình phải nói rằng là tôi sẽ làm được, tôi sẽ đạt được cái điểm RO đó. Vâng ạ, vâng, nếu mà tôi là các bạn ấy, tôi sẽ viết ra từ ngày mai tôi sẽ bảo trợ thêm nhiều người cho tôi và cho hệ thống của tôi. Tôi sẽ làm một cái gì đó mà tôi và đội nhóm của tôi sẽ đi bảo trợ nhiều hơn để tôi có điểm RO tốt hơn. Để làm được việc đó thì tôi sẽ làm gì? Tôi sẽ làm các buổi hôm này, tôi sẽ mời khách của tôi đến các buổi hôm đó. Mình sẽ tổ chức các cái buổi hôm để mình bảo trợ thêm người. Điều thứ hai, tôi không phải ngày nào cũng đi mời từ trước đến giờ, nhưng mà từ ngày mai trở đi để tôi đạt được cái mục tiêu điểm RO đó, tôi sẽ mời 10 người mỗi ngày. Tôi đi ra ngoài và tôi sẽ nói chuyện với 10 người mỗi ngày. Và tôi sẽ đặt câu hỏi là xin lỗi anh, xin lỗi chị, anh chị làm gì để cải thiện sức khỏe? Tôi xin được đặt câu hỏi anh chị làm gì để có sức khỏe tốt không? Đấy là câu hỏi chung mà ai cũng có thể là trả lời hết. Tôi đi tập gym, tôi tập yoga, tôi chạy bộ, tôi đi bộ. Bất kể câu trả lời là gì không quan trọng, nhưng mà mục tiêu của mình hỏi câu hỏi đó, mình nói rằng là tôi là huấn luyện viên sức khỏe. Tôi làm trong lĩnh vực dinh dưỡng, tôi có kiến thức về dinh dưỡng, tôi có thể giúp anh chị, hướng dẫn các anh chị. Vâng ạ, 10 người như vậy chúng ta sẽ nói chuyện và đặt câu hỏi về sức khỏe, về dinh dưỡng để đạt được điểm RO ấy. Tôi nghĩ là những người trong hệ thống của tôi phải bắt đầu đi mời này. Nếu mà họ bắt đầu tìm ra thành viên mới, khách hàng mới, họ bắt đầu là đi giới thiệu về cơ hội kinh doanh, về sản phẩm, thì là chúng ta sẽ phát triển điểm RO. Tháng này mục tiêu của tôi cho đội nhóm của tôi làm thế nào để tìm ra người mới, làm thế nào để mời họ, làm thế nào để giới thiệu về sản phẩm và cơ hội kinh doanh cho họ. Nếu mà người ta không đưa thêm người đến các sự kiện thì tôi sẽ làm gì? Tôi sẽ tổ chức cái sự kiện đó về cách thức và quảng bá các sự kiện. Tôi sẽ dành 1 tiếng để bàn về cách để quảng bá các sự kiện và đưa người đến sự kiện. Thì chúng ta tất cả đều hướng đến là tăng điểm RO. Vậy thì tôi sẽ làm gì? Tôi sẽ có một cái lộ trình cho những giám sát viên nghiêm túc của tôi để trở thành thành viên nhóm phát triển toàn cầu. Tôi sẽ có một cái lộ trình cho thành viên của tôi để thành giám sát viên. Một lộ trình để họ đạt được cái mục tiêu, được cái vị trí cao hơn, và đưa ra một cái lộ trình để khách hàng của tôi trở thành huấn luyện viên, trở thành thành viên của Herbalife để có thành công tốt hơn cho cả hệ thống. Vâng, mà cứ 3 đến 4 ngày tôi lại nghĩ tôi hiện nay là thành viên câu lạc bộ chủ tịch 60K. Vài ngày tôi lại nghĩ đến nó đau đáu về một cái sáng kiến, đó là một cái chương trình Mastermind phát triển điểm RO. Bất kể ai đang là thành viên nhóm thế giới trở lên đều đạt chuẩn, nên là trong tháng 4, tuần đầu tiên của tháng 4 chúng tôi sẽ tổ chức cái Mastermind để phát triển
điểm RO để tăng điểm RO, và tôi chuẩn bị cho tất cả các cái sự kiện. Tôi không, bất kể là cho giám sát viên hay là cho thành viên thôi, hay tôi có 23 năm kinh nghiệm và tôi đã đến hơn 20 quốc gia làm diễn giả khách mời, nhưng tôi vẫn phải chuẩn bị cho sự kiện của mình. Tôi vẫn phải tùy biến tùy chỉnh mỗi cái bài nói của mình, bởi vì là mỗi nơi khán giả một khác, đối tượng một khác. Và khi mà như thế ấy, thì là tôi cũng nâng tầm bản thân, tôi cũng rèn giũa cái tư duy của mình khi mà tôi chuẩn bị các cái bài nói như vậy, các chương trình huấn luyện như vậy. Bất kể những anh chị nào hiện nay đang có 10.000 điểm VP thì mình sẽ được ngồi trong cái chương trình huấn luyện dành cho những người có điểm VP cao nhất chẳng hạn, mình là lãnh đạo. Nếu mà ai đó có 5.000 điểm thì là họ sẽ đã được là diễn giả để dạy cho những người còn lại làm thế nào để có được 5.000 điểm. Vâng ạ, nó theo tầng bậc như vậy. Vâng ạ, tôi cũng cần phải nói một điều nữa, đó là tư duy chiến lược, mục tiêu này, làm gì để đạt được mục tiêu này, viết ra 20 điểm, 20 cái gạch đầu dòng, nếu mà khó quá thì viết ra 5 cái gạch đầu dòng. Các bạn phải suy nghĩ, phải động não ạ, mình phải động não, mình viết ra một cái danh sách dài trước và mình rút gọn lại. Và 16 suy nghĩ và 16 ý tưởng là một con số hoàn hảo, một con số mà tối ưu nhất. Tôi có thể cho các bạn rất là nhiều các ý tưởng. Ngày hôm nay thì tôi sẽ viết ra 20 và tôi làm 20 gạch đầu dòng của tôi sẽ làm việc với những người nghiêm túc. Và điểm tiếp theo cho lãnh đạo đó là khao khát học hỏi không ngừng. Lãnh đạo phải khao khát học hỏi không ngừng ạ. Tôi học hỏi từ tất cả các nguồn khác nhau. Tôi muốn thực sự muốn trở thành một lãnh đạo toàn cầu. Đấy là đã từng là mục tiêu của tôi, ước mơ của tôi. Và lần đầu tiên tôi đến lên sân khấu SCS, mục tiêu của tôi đó. Tôi mất 6 đến 7 năm mới được lên sân khấu để chia sẻ tại một STS, để hoàn thành ước mơ của mình, đó là được chia sẻ với người khác. Bởi vì là trong 6-7 năm liền tôi liên tục học hỏi và lĩnh hội. Và ước mơ của tôi là một ngày tôi sẽ lên sân khấu ở Spectacular ở Ấn Độ làm diễn giả. Ai như bạn có ước mơ trở thành diễn giả tại Extravaganza hay là Spectacular? Bao nhiêu bạn có ước mơ trở thành diễn giả trên sân khấu ạ? Giơ tay lên. Bởi vì nếu mà bạn giơ tay lên thì là năng lượng vũ trụ sẽ nhìn thấy, bề trên thượng đế sẽ nhìn thấy và sẽ giúp bạn. Bạn cứ giơ tay lên. Hãy ước mơ ạ. Tôi cũng có một ước mơ, và khi mà tôi bắt đầu làm diễn giả Extravaganza và Spectacular ấy, thì là tôi có một ước mơ là một ngày nào đó tôi sẽ được đi ra sự kiện quốc tế làm diễn giả khách mời. Tôi ước mơ được làm diễn giả Honors trước mặt các thành viên đến từ 95 quốc gia trên thế giới. Tôi ước mơ, tôi học hỏi, tôi cải thiện. Tôi tập nói ở trên sân khấu, tôi làm diễn giả trong nước và khu vực trước. Và tôi ước mơ trở thành diễn giả trên sân khấu quốc tế toàn cầu tại Honors. Và từ năm 2018, liên tục trong nhiều năm liên tiếp, trong hơn 5 đến 6 năm liền, tôi luôn luôn là diễn giả trên sân khấu Honors mỗi năm. Đấy là ước mơ của tôi. Ước mơ của tôi là trở thành diễn giả tuyệt vời nhất, một huấn luyện viên giỏi nhất. Các bạn hãy viết ra mình có thể làm gì để đạt được cái mục tiêu đó, đơn giản thế thôi. Vâng, tiếp theo, tại sao tôi có mặt ở đây ngày hôm nay và tại sao tôi sang Việt Nam? Tôi xin được chia sẻ câu chuyện này. Tại sao tôi được mời sang Indonesia tháng trước để làm diễn giả và lần này được mời sang Việt Nam làm diễn giả? Có một người nào đó đã hỏi Jim Rohn, làm thế nào để tôi có thể trở thành một lãnh đạo hàng ngàn của một hệ thống hàng ngàn người? Tất cả mọi người đều phải nghe tôi, tất cả mọi người đều làm theo tôi, tất cả mọi người đều thế kia. Câu trả lời rất là đơn giản thôi. Ông ấy nói, Jim Rohn nói, hãy chăm sóc và cẩn thận khi mà chỉ có 2 đến 3 người, và đưa họ đến sự kiện và chăm sóc. Bao nhiêu người mình có mình cũng còn phải chăm sóc họ, nuôi dưỡng họ để 3 người nhân rộng thành 20 người, 20 người nhân rộng thành 200 người. Hôm nay tôi cảm thấy rất là tự hào, bởi vì là trong hệ thống của tôi, trong đội nhóm của tôi có khoảng 550.000 người ạ. 550.000 người trong hệ thống của tôi đang làm việc, đang hoạt động tích cực. 550.000 thành viên ạ. Tôi còn nhớ những ngày khi mà tôi không xử lý, không làm việc được với cả 2 khách hàng. Làm được với người này thì người kia than phiền và trách móc. Herbalife còn thế này, Herbalife thế kia, tôi đi đây, việc này trả ra đâu vào đâu hết. Nhưng mà hôm nay các bạn thấy đấy, 550.000 người. Hệ thống của chúng tôi đang có 200, không ạ, 20
3 triệu điểm ạ. Hệ thống của tôi, điểm doanh số của hệ thống của tôi là 23 triệu điểm mỗi tháng. 23 triệu điểm mỗi tháng. Đấy là điểm doanh số của hệ thống của tôi. Rất là đáng kinh ngạc đúng không ạ? Vậy thì làm thế nào chúng tôi có được cái kết quả đó? Và tôi rất là tự hào là có 2.300 thành viên nhóm Tab ở trong hệ thống. 2.300 thành viên nhóm Tab bao gồm Get Meal và Get 2.500. Tại sao? Tôi sẽ được chia sẻ với các bạn đơn giản thôi. Tôi rất là nghiêm túc trong hoạt động kinh doanh này. Nếu mà các bạn nghiêm túc thì các bạn sẽ thành công. Sang coi mọi thứ nghiêm túc, chuyện gì xảy ra. Tôi tham gia buổi STS và là vợ tôi bị tai nạn ở một cái sự kiện ghe mà tôi đi tham dự STS, và tôi đang ở một thành phố khác để tham gia STS, và có người gọi điện cho tôi, và có một người ở ngay chỗ bên cạnh vợ tôi và lấy điện thoại gọi cho tôi và nói là vợ tôi đang ở bệnh viện. Chị đấy gọi điện hỏi là anh là ai, tôi là chồng của cô gái có cái điện thoại đấy, và tôi đang ở một cái buổi STS cách vài trăm cây. Tôi chạy xe về và thấy vợ tôi đang nằm ở trên băng ca, máu me đầy mình. Và quy định của chính phủ á, là nếu mà có người có tai nạn thì phải có người nhà ở đó thì bệnh viện mới chăm sóc và thực hiện các cái bước tiếp theo. Và tôi thấy vợ tôi máu me đầy người và tôi không biết là vợ còn sống hay không. Khi mà vừa nhìn thấy tôi gặp bác sĩ, bác sĩ nói rằng là mọi thứ đã được sắp xếp. Vợ tôi bị bất tỉnh trong 12 ngày và ngồi trong phòng cấp cứu chăm sóc hồi sức tích cực mấy ngày liền, 12 ngày liền. Và trong 12 ngày đó thì là có sự kiện SDS và thành viên nhóm thế giới và giám sát viên của tôi nói rằng là đừng không sao, anh cứ ở nhà để chăm sóc vợ, chúng tôi sẽ để ý và chúng tôi sẽ tổ chức chu toàn cái sự kiện SDS này. Và tôi cũng chỉ nghĩ rằng là hệ thống của tôi đã làm việc rất là chăm chỉ để có được 300 người đến tham dự cái sự kiện đấy. Nếu mà tôi chỉ đến đó 1 tiếng thôi và chia sẻ câu chuyện của tôi thì tôi nghĩ là tôi có thể thay đổi một vài cuộc sống của một vài người ở đó. Nên là tôi đứng dậy và tôi nhờ người khác coi vợ giúp tôi, và tôi về nhà mặc đồ vest và đến STS đó và hỏi tôi rằng là chuyện gì xảy ra đấy, cô chị nhà có khỏe không. Tôi nói là vợ tôi ổn. Tôi lên sân khấu huấn luyện 1 tiếng và không ai biết là hoàn cảnh gia đình của tôi lúc đó lúc nào. Và sau đó tôi xong STS, tôi đi về lại nhà thay đồ ra và quay lại bệnh viện để chăm vợ. Và trên thế giới này, chồng và vợ là điều quan trọng nhất cho chúng ta, đúng không ạ? Tôi biết trong đầu mình, trong sâu thẳm là à, tôi có tôi ở đó, tôi cũng không được vào trong phòng. Nếu mà chuyện gì xảy ra tốt hay là xấu với vợ tôi thì nó cũng nằm ngoài tầm kiểm soát của tôi. Ngược lại, tôi đang có trách nhiệm với cả mấy trăm người đang chờ tôi ở STS kia. Vâng ạ, Chúa sẽ cho chúng ta, Thượng Đế sẽ kiểm chứng chúng ta rất là nhiều điều, sẽ thử thách chúng ta rất là nhiều điều. Và Thượng Đế đã thử thách tôi cả một cái sự kiện spectacular khác. Lúc đó tôi cũng là sự kiện diễn giả của sự kiện. Và buổi sáng tôi đang ở khách sạn cách 300 cây từ nhà của tôi. Và tôi ở khách sạn và tôi nhận được cuộc gọi từ ba tôi lúc 5 giờ sáng là chị cả của chúng tôi qua đời. Chị cả của chúng tôi qua đời 5 giờ sáng. Ba tôi gọi cho tôi và ba tôi nói rằng là ba không muốn nghe gì hết, con phải về nhà ngay. Và tôi có 7.000 người tham dự Spectacular đang chờ tôi đến để huấn luyện cho họ. Vâng, họ chỉ đến vì tôi thôi. Và ơn Chúa, tôi cũng là diễn giả yêu thích của họ. Và họ mua vé khi mà họ nhìn thấy tên tôi trong danh sách diễn giả. Và tôi để điện thoại xuống. Sau 45 phút thì tôi gọi ba tôi và tôi nói là ba ơi, ba biết là con cũng chịu trách nhiệm với thị trường Ấn Độ đúng không ạ? Mark Hughes rồi là Herbalife rồi vân vân, đấy là trách nhiệm của con ở thị trường này. Vậy thì bất kể chuyện gì đã xảy ra thì đã xảy ra với vợ với chị rồi. Vậy thì làm con về nhà vào buổi sáng được không? Vào buổi chiều được không? Vào buổi chiều vẫn kịp mà. Và ba tôi nói rằng là được, không vấn đề gì cả. Để mọi người sắp xếp ở đây, con cứ đi đi. Và mẹ tôi gọi tôi sau 10 phút nói rằng là Charanjit, con cứ thực hiện trọng trách của mình với thị trường của mình, với hệ thống của mình, với công ty đi. 4 người chị của tôi, từng người một đều gọi tôi nói rằng là em đừng lo, có mọi người ở đây rồi. Em cứ đi sự kiện để hoàn thành cái trách nhiệm của mình.
Và vợ tôi cũng thế, cũng ủng hộ tôi, biết là tôi chịu trách nhiệm, một trọng trách rất là lớn của tôi đối với thị trường, nên là động viên tôi hãy đi sự kiện rồi là về với chị sau, về tiễn chị sau. Và một điều khác nữa, chương trình lãnh đạo gần đây nhất ở Ấn Độ là ở Bangkok, và tôi đến Ấn Độ và tôi là thành viên từ quốc gia của tôi, và có một cái phiên rất là dài, và cuối phiên đó 2 tiếng bây giờ, và 2 tiếng sau thì là lẽ ra là tôi phải tham gia một cái chương trình tham luận với 3 thành viên hàng đầu của Ấn Độ, và tôi có nhận được cuộc gọi trước cái phiên tham luận đó. Và 9 giờ sáng ngày hôm đó, người nhà tôi gọi điện nói rằng là anh trai tôi qua đời do là tai nạn giao thông. Ờm, vâng ạ, vâng ạ, anh trai, anh cả không còn nữa, bị qua đời do tai nạn giao thông. Và bên cạnh thì là à, giám đốc thị trường Ấn Độ đến với tôi, và mọi người trong công ty đến với tôi nói rằng là không vấn đề gì cả, anh cứ về nhà lo việc của anh đi, lo hậu sự cho anh đi, mọi người sẽ lo công việc ở đây, anh đừng lo, anh về nhà lo hậu sự cho anh đi. Và tôi nói với cả anh GM của Ấn Độ là cho tôi một chút thời gian, tôi muốn ngồi một mình để suy ngẫm. Tôi ngồi cho một mình trong phòng và suy ngẫm, và tôi nói rằng là không được. Herbalife Ấn Độ, ở đấy chính là trọng trách của tôi. Và tôi đã làm gì? Tôi đã gọi cho bệnh viện và nhờ bệnh viện rằng là giữ xác của anh tôi trong bệnh viện thêm 1 ngày nữa được không? Vâng ạ, giữ xác thôi, thêm 1 ngày nữa. Và tôi lại gọi lại GM của Ấn Độ nói rằng là tôi vẫn huấn luyện, và sau khi huấn luyện tôi mới về nhà, và hôm sau chúng tôi mới tổ chức tang lễ cho anh, và bệnh viện sẽ lưu giữ thi hài của anh trong 1 ngày để chờ tôi. Vâng ạ, ai có biết là lúc tôi lên sân khấu tôi đã phải đau đáu nghĩ đến anh tôi, và phải gọi điện nhờ bệnh viện là lưu giữ thi hài của anh tôi trong 1 ngày nữa để tôi có thể lên sân khấu nói chuyện trước hàng ngàn người, huấn luyện cho hàng ngàn người, bởi vì đấy là trọng trách của tôi. Tôi cảm thấy rất là tự hào là Mark Hughes đã trao cho tôi cái trọng trách đó, không chỉ là Ấn Độ mà khắp nơi trên thế giới. Tôi đang đi khắp nơi trên thế giới để huấn luyện, để thay đổi cuộc sống của mọi người với Herbalife. Thì vâng ạ, bạn cần phải luôn luôn khát khao học hỏi, luôn luôn khát khao được hiện diện, luôn luôn khát khao được thành công. Thì đấy là cách chúng ta trở thành lãnh đạo, đúng không ạ? Luôn luôn ghi nhớ một điều, cuộc sống của các bạn chính là công việc của các bạn, nên là lãnh đạo sẽ biết cách, biết đi và biết chỉ đường, biết đường và tự đi cái đường đó và chỉ đường đó cho người khác. Đấy chính là lãnh đạo. Mục tiêu của chúng ta là lãnh đạo, đó là chúng ta đi cái đường đó và chỉ cho người ta thấy cái đường đó, để có được điểm, cho họ thấy cái đường để họ có được điểm VP. Có 5.000 điểm VP. Đầu tiên mình học cách có được 5.000 điểm VP, và mình xây dựng hệ thống và dạy cho hệ thống của mình cũng làm được 5.000 điểm VP. Thì đấy là cách mà mình phát triển lãnh đạo. Mình phải là tấm gương tuyệt vời nhất cho hệ thống. Bất kể là mình mong muốn gì từ hệ thống, các bạn hãy viết ra. Bất kể mình muốn gì từ hệ thống, từ đội nhóm, thì bạn phải chỉ cho họ thấy là bạn cũng làm được điều đó, bạn đang làm điều đó rồi, phải chỉ cho họ thấy, phải chứng minh cho họ thấy. Nếu mà tôi muốn thấy tất cả các thành viên trong hệ thống của tôi có 5.000 điểm VP, thì đầu tiên tôi phải cho họ thấy là tôi ít nhất cũng phải có 5.000 điểm, đúng không ạ? Phải chứng minh, phải làm để chứng minh cho họ, chứ không chỉ là làm mà không chỉ cho họ thấy. Nên là đấy là cách chúng ta phát triển. Chúng ta có chia sẻ nhiều quá, đừng lo. Tôi chụp màn hình điểm VP của tôi trong một cái sự kiện Charanjit Singh bao nhiêu ngàn điểm tuần đầu tiên, Charanjit Singh 5.000 điểm vào ngày 19 tháng này đấy, và tôi chia sẻ với mọi người và tôi hoàn thành 5.000 điểm, 10.000 điểm, và tôi cho họ thấy, tôi không cần nói luôn, tôi gửi cho họ những cái chụp màn hình đó về điểm số của tôi, và mọi người mới hoàn đặt câu hỏi là làm cách nào đây. Đầu tiên mình tìm ra đường này, mình đi cái đường đó này, và mình chỉ cho họ cái đường đó, và sau đó họ sẽ làm, họ sẽ đi theo. Nếu mà chúng ta muốn thành viên đi sự kiện thì chúng ta cũng phải đi sự kiện thường xuyên. Và mình muốn thành viên trong hệ thống họ có vóc dáng đẹp và họ khỏe, thì mình cũng phải có vóc dáng vừa vặn và khỏe khoắn tiếp. Và nếu mà chúng ta muốn thành viên trong hệ thống đưa người đến nhóm dinh dưỡng, mà mình không đưa người đến nhóm dinh dưỡng thì làm sao họ làm, đúng không ạ? Vâng ạ.
nếu mà họ nói rằng là thành viên khách hàng của tôi không đến nhóm dinh dưỡng, thì có điều đó không ổn rồi, điều đó chứng tỏ là họ cũng không làm đúng cái việc đó nên là hệ thống của họ mới không làm. Nếu mà mình không làm á, thì họ không nghe đâu, mình không có kết quả họ sẽ không nghe đâu. Mình phải là cái minh chứng sống, mình phải là cái tấm gương sáng nhất về những gì mà mình muốn họ làm. Vâng, bất kể ở nơi nào, lúc nào mình luôn luôn phải biết đường, đi cái đường đó và chỉ cho người ta biết. Nếu mà mình thay đổi thì họ sẽ thay đổi. Mình thay đổi thì mọi thứ sẽ thay đổi cho mình. Tháng tới thì tôi sẽ đề ra mục tiêu là có điểm RO như thế này. Năm 2026 mình sẽ làm thế này thế kia. Và câu hỏi của tôi đặt ra là các bạn hãy nhìn lại điểm số của mình trong 6 tháng qua. Kết quả kinh doanh trong 6 tháng qua. Vâng ạ, hệ thống của mình có thể đi ngang trong 6 tháng qua. Nếu mà 6 tháng tới nó cũng tiếp tục đi ngang như thế này thì sao? Nếu mà 6 tháng vừa rồi đi ngang thì khả năng cao là 6 tháng tới cũng đi ngang. Còn nếu mà 6 tháng vừa rồi tăng thì 6 tháng tới sẽ tăng. Bởi vì nó có cái đà đúng không ạ? Nếu mà trừ khi mình muốn thay đổi một cái gì đó, mình muốn đột phá thì nó mới từ đang đi ngang trở nên tăng. Bắt đầu phải làm việc chăm chỉ, có thể là như thế. Và tôi sẽ nói về điều này, phần cuối cùng của bài huấn luyện của tôi. Các bạn có hứng thú không ạ với phần này không ạ? Tôi nhờ các bạn vỗ một tràng pháo tay hoặc là cho một ít âm nhạc để chúng ta có thêm năng lượng được không ạ? Vâng ạ, phần này thì tôi sẽ nói về kinh nghiệm cá nhân của tôi, trải nghiệm bản thân của tôi. Ờ, Điều đã làm thay đổi cuộc sống của tôi hoàn toàn. Và đây là một giai đoạn không dài đâu, khá là ngắn. Các bạn viết ra nhé, 6 tháng tới. 6 tháng tới. Mark Hill và Jim Rohn, mọi người luôn luôn nói về 90 ngày tiếp theo, và tôi có thể nói rằng là hai cái 90 ngày tiếp theo, hai kế hoạch 90 ngày tiếp theo, 6 tháng thôi. Nghe các bạn hãy nghe kỹ nhé, 6 tháng tới. Chúng ta phải có một cái hình dung, đúng không ạ, về cuộc sống của mình, về việc kinh doanh của mình 6 tháng tới. Chứ không thôi chúng ta sẽ không có thể nào mà có những bước nhảy vọt. 6 tháng tiếp theo từ ngày hôm nay, cuộc sống, việc kinh doanh của các anh chị sẽ thay đổi hoàn toàn. Chúng ta phải có cái kế hoạch và chúng ta phải tập trung 4 điều sau ạ. Đầu tiên, làm việc chăm chỉ. 6 tháng tiếp theo, làm việc và làm việc. Sẽ là hai cái kế hoạch 90 ngày, đúng không ạ? 6 tháng nữa, mỗi ngày kiên trì, chứ không phải là hứng lên mới làm. Phải có sự nhất quán mỗi ngày. Không hề có một cái sức mạnh gì cả, đúng không ạ? Mà chúng ta hay nói nước chảy đá mòn. Mỗi giọt nước mà cứ nhiễu lên một tảng đá qua nhiều năm thì sao ạ? Đá mòn, có khi đá nứt ra luôn. Nếu mà tôi tóm lại thành công của tôi trong một từ thôi, là sự nhất quán. Tôi nhất quán trong việc dùng sản phẩm cho bản thân mình 23 năm rồi. Tôi nhất quán kiên trì trong việc bảo trợ 23 năm liên tục bảo trợ, 23 năm phát triển đội nhóm, 23 năm phát triển lãnh đạo, dẫn dắt đội nhóm. Một cái shake không thể nào mà giúp chúng ta giảm cân. Ăn một cái burger nó cũng không làm chúng ta tăng cân. Nhưng mà sao ạ? Hai cái thái cực đó dùng shake mỗi ngày rất khác biệt cho cơ thể, đúng không ạ? Ăn burger mà ăn liên tục cũng sẽ tạo ra tác động. Hãy làm nhiều việc nhỏ hàng ngày, nhưng làm hàng ngày kiên trì, đúng không ạ? Ví dụ như là đang thức dậy 6 giờ sáng, bây giờ chúng ta hãy sớm hơn một tí, 5:45, rồi sớm hơn nữa, mỗi ngày thay đổi một tí và trong 6 tháng chúng ta sẽ đã là một người khác biệt rồi. Hãy tập trung trong 6 tháng tới hãy hình dung 6 tháng tới mỗi ngày chúng ta cải thiện một tí, chúng ta có kỷ luật hơn một tí, chúng ta có được cái sự nhất quán, chúng ta có được cái sự kiên trì và tập trung. Hãy tập trung ạ. Chúng ta hãy nhìn vào mặt trời, đúng không ạ? Một cái hòn lửa khổng lồ trong hệ mặt trời, trong vũ trụ này. Nhưng chúng ta đưa một cái tờ giấy về hướng mặt trời thì mặt trời chưa có thể đốt được tờ giấy đó đâu. Nhưng mà sao ạ? Chúng ta dùng một cái thấu kính hội tụ,
chúng ta hãy dùng thấu kính, chúng ta tập trung ánh sáng vào thì là sẽ tạo ra một cái tia lửa để mà đốt cháy được tờ giấy. Và chúng ta hãy cho mình cái thấu kính hội tụ đó hãy trung hết cái năng lượng, được không ạ? Cái lửa mà mình có trong 6 tháng tới. Và hãy hình dung rằng cứ như là cái những cái tia nắng hội tụ qua thấu kính đốt được tờ giấy, chúng ta sẽ tạo thành những cái mũi tên lửa nhắm thẳng vào, trúng thẳng vào những mục tiêu của chúng ta. 6 tháng chắc chắn rằng sẽ có những cái kết quả vượt trội. Có nhiều người nói ủa làm sao mà chỉ trong 6 tháng mà có thể có những cái sự vượt trội đó. Tôi đã làm được, đã được kiểm chứng 6 tháng tập trung 10 thành công lực như thế này tạo ra tất cả mọi sự khác biệt cho tôi. 6 tháng là đủ để tạo ra một cái đà phát triển mới, đủ thời gian để tạo một cái đà. Và chỉ cần một cái đà như vậy, nhảy vọt như vậy, các anh chị sẽ đi thẳng được, các bạn sẽ đến được vị trí thành viên câu lạc bộ chủ tịch, đến được thành viên nhóm chủ tịch, hay là cái nhảy vọt đến một cái pin mà mơ ước của các anh chị. Sẽ có những lúc có những người bị chững lại, đúng không ạ? 3 năm, 4 năm, 5 năm không đổi pin được. Và lúc đó chúng ta đã nghĩ rằng có thể là thành công không phải dành cho tôi rồi. Có thể là không bao giờ đến được thành viên nhóm chủ tịch trong cuộc đời này chẳng hạn. Rất là nhiều người chúng ta đã từng bị kẹt như vậy, đã từng bị chững lại như vậy. Nhưng với cái chiến lược này, với cái chương trình 6 tháng tập trung này, chắc chắn sẽ đưa các bạn đến một tầm cao mới. Và các bạn sẽ ngạc nhiên đó, với cái kết quả mà 6 tháng chăm chỉ, 6 tháng rèn luyện kiên định và có kỷ luật như thế này có thể mang lại cho mọi người. Có nhiều người hỏi là Trang Chết ơi, khả thi không? Làm được không? Tôi nói 100% là sẽ được. Tôi đảm bảo với các bạn. Tôi cũng từng bị kẹt, tôi cũng từng bị chững lại 6 năm trời trong Herbalife. Tôi là người làm việc rất là chăm chỉ ha, tôi làm tất cả những gì mà mình cần thiết. Tôi cũng là một lãnh đạo giỏi ở lúc đó rồi, tôi cũng vẫn là một người học trò giỏi, tôi học liên tục. Nhưng tôi đã là thành viên nhóm chủ tịch vào năm 2012, mà tôi cũng có một kim cương lúc đó rồi. Và tôi cũng là 15K vào năm 2012, tôi là thành viên nhóm chủ một kim cương 15K và tôi đang làm việc, lúc đó làm việc rất là chăm chỉ. Nhưng mà tới năm 2013 không đổi pin, không có gì mới hết. Tôi cũng đã tham dự hết sự kiện làm việc chăm chỉ 2014 cũng không có gì xảy ra. 2013, 14 cũng không có gì cả. Và tiếp tục 2015 cũng không có gì hết. Việc kinh doanh cũng không có phát triển. Và xong rồi lúc đó công ty không cho lên sân khấu nữa, tại vì hệ thống của tôi không có tăng trưởng. Và lúc đó thì công ty nói là cần những người mà đang có tăng trưởng để lên sân khấu chia sẻ. Hệ thống của tôi không có tăng trưởng. Thế là tôi bắt đầu bị sao nhãng, bắt đầu bị quên đi luôn, và tôi bắt đầu hơi trầm cảm. Tinh thần tôi xuống, và lúc đó thì cái sự tự tin nó cũng bị ảnh hưởng rất là nhiều, và tôi trở nên tự ti, và tôi rất là lúc đó rất là bức xúc với bản thân và cảm thấy như là mình đang ở trong một cái vũng lầy không ra được. Và vào năm 2017, và ngày cuối cùng của năm đó, vào lúc đó tôi như muốn khóc luôn vậy đó. Và tôi nói là không, tôi không thể nào mà cứ sống như vậy, tôi không thể nào mà đây không thể nào là cái chương cuối cùng, đây không thể nào là cách mà tôi sẽ cứ bị như vậy đến cuối đời được. Và trong 6 năm vừa qua, tôi từng là một siêu sao của Herbalife Ấn Độ, và trong 2 năm gần đây thì còn không được lên sân khấu nữa vì không có tăng trưởng gì hết. Và tôi vẫn đang làm việc rất là chăm chỉ, tôi vẫn gắn kết với đội nhóm của tôi, và tôi nhìn thấy cảm thấy giống như là mình đã hết thời rồi vậy đó ạ, sẽ không có tăng trưởng trở lại được. Và tôi đã bước vào 6 tháng kỳ diệu của tôi. 31 tháng 12 năm 2017, tôi còn nhớ, tôi không ngủ được vào đêm đó. Và các bạn ơi, cái đêm mà mình mất ngủ và sáng thức dậy, đúng không ạ? Mắt chúng ta còn sưng mút và chúng ta cảm thấy là mọi thứ nó trì trệ, nó đen tối, nhưng mà đó sẽ là một cái đêm, sẽ là một cái thời khắc mà sau này chúng ta biết ơn. Đó chính là một cái cột mốc
Và những đêm mà chúng ta đi ngủ rất ngon, mọi thứ bình thường á, nó không phải là cái thời khắc tốt đẹp nhất của cuộc sống mình đâu. Và khi tôi mất ngủ như vậy thì tôi thức dậy và tôi xác định rằng phải thay đổi mọi thứ. Tôi viết xuống từng cái mục tiêu của mình. Tôi muốn RO của tôi từ 15K lên 20K, tôi muốn là từ 1 kim cương tôi phải có 2 kim cương. Và tôi rất là nghiêm túc và tôi bắt đầu viết xuống cái kế hoạch, 90 ngày đầu tiên, kế hoạch 90 ngày lần thứ nhất và sau đó là kế hoạch 90 ngày lần thứ hai. Và tôi đã quyết định là tôi không phải là chỉ là mỗi tiếng đồng hồ phải làm gì, mà tôi sẽ có những cái kế hoạch hành động cụ thể đến từng giây từng phút luôn ạ, để đạt được mục tiêu này. Và tôi lúc đó làm việc 8 tới 10 tiếng lúc trước và tôi nói là 6 tháng này tôi sẽ làm 16 tiếng một ngày. Tôi sẽ không bị sao nhãng, không có cầm điện thoại nữa, không có bị mất thời gian lên mạng xã hội. Và tôi cũng họp gia đình của tôi lại, con trai, con gái và vợ tôi nói nè, 6 tháng tiếp theo có thể là tôi sẽ không có mặt với gia đình đâu. Nhiều khi là mời ai đến nhà ăn tối này kia, có thể là ba sẽ không tham gia được với gia đình đâu. Nhưng 6 tháng sau, ba sẽ mang thành công vượt bậc. Hãy cho phép tôi nói với gia đình là hãy cho phép ba được vắng mặt ở những cái sự kiện gia đình, hãy cho ba được toàn tâm toàn ý cho công việc trong 6 tháng. Và lúc đó thì tôi ăn Herbalife, ngủ Herbalife và 100% tận tụy và cống hiến với công việc. Và lúc đó tôi hoàn toàn tự tin rằng khi mà tôi nghiêm túc, tôi tập trung toàn tâm toàn ý như vậy 6 tháng thì 6 tháng sau tôi sẽ thành một cái phiên bản hoàn toàn khác. Và cứ mỗi 6 tháng như vậy, đúng không ạ? Kiến thức mới, kỹ năng mới, một cái sự phát triển bản thân hoàn toàn mới, tư duy mới, mức năng lượng mới. Và tôi sẽ không ngừng lại và không có ai có thể cản lại chúng ta, đúng không ạ? Đến lúc đó là thật sự thời tới cản không nổi và chúng ta đừng bao giờ phụ thuộc vào hệ thống hiện tại. Trong 6 tháng đó tôi đã nhận ra luôn là bây giờ chúng ta gần như là đã khai thác hết rồi, đúng không ạ? Đã bị bão hòa rồi. Cái hệ thống hiện tại của mình không còn có thể sản sinh ra kết quả mới cho mình nữa, tăng trưởng cho mình nữa. Chúng ta phải tiếp tục phát triển, chúng ta phải phát triển những nhánh mới. Ví dụ như là tôi sẽ có những ngày theo chủ đề, ngày hôm nay là ngày hoa hồng thành tích lãnh đạo, ngày RO của tôi thì tôi sẽ đưa những cái mục tiêu rất cụ thể, tôi sẽ làm gì để tăng RO. Và sẽ có những ngày là những ngày phát triển kim cương. Ngày hôm nay và ngày tiếp theo sẽ là ngày cho điểm doanh số cá nhân của tôi, thì tôi sẽ dành để chăm sóc khách hàng, đúng không ạ? Theo sát khách hàng, mời khách hàng mới. Và cứ mỗi 6 tháng như vậy thì tôi không còn là mình của 6 tháng trước nữa. Mỗi 6 tháng gần như tôi tái sinh, tôi lại là một con người mới, một Charanjit mới. Và đó là cái sự kỳ diệu của 6 tháng tập trung, 6 tháng với cường độ cao. Năm 2018 thì tôi đã có kim cương thứ hai. Năm 2018 tôi đã lên được 20K và 2018 đó tôi đã có thêm kim cương thứ ba luôn. Rồi kim cương thứ tư luôn ạ. Chỉ trong 1 năm, các bạn có tưởng tượng được không ạ? Từ 1 kim cương ban đầu, 3 kim cương tiếp theo của tôi đều đạt được trong 1 năm 2018. Và năm tiếp theo đó là có một cái kỳ honors ở Mỹ và mọi người thì là 20K, 30K, 3 kim cương. Còn tôi thì trong 1 năm mà tôi đã có được đạt chuẩn liên tục như vậy. Nhìn lại và mọi người đến hỏi tôi là tôi đã làm như thế nào, và tôi nói là nè, nhờ 6 tháng tập trung. Tôi biết tôi sắp hết thời gian rồi, mọi người có thể ở lại với tôi khoảng 3-4 phút nữa không ạ? Vẫn còn một vài ý nữa, 3-4 phút nữa được không ạ? Tôi xin được chia sẻ với các anh chị một vài những điều đã xảy ra trong sâu thẳm trong tôi và cái tập trung tạo trọng. Tức là chúng ta phải có được một cái câu trả lời rõ ràng
cho câu hỏi tại sao, chúng ta phải có một cái mục đích rõ ràng. Mục đích rõ ràng của tôi là gì? Là kim cương thứ tư của tôi, và mỗi ngày tôi nhìn vào cái biểu đồ tăng trưởng 20K. Kim cương tiếp theo, kim cương thứ hai, thứ ba. Vâng ạ, tập trung vào kim cương ạ. Tôi sẽ thúc đẩy bản thân mình vượt qua các cái giới hạn. Vâng ạ, tôi nói, nếu mà ai đó rằng là động vào cái, làm gì đó mà làm tôi phân tâm, tôi sẽ bảo thôi đừng, tôi đang tập trung vào, gọi là, mục tiêu này, mục tiêu kia. Và 6 tháng tôi phải nói với các bạn thế này, các bạn chỉ, phát triển vào những lúc khó khăn thôi ạ, và 6 tháng tới sẽ rất là khó khăn, sẽ rất là thách thức, và mình sẽ, có được nhiều sự tăng trưởng, có nhiều kết quả nhất khi mà mình vượt qua thử thách và khi mà con đường đi nó gập ghềnh. Và mình phải thúc đẩy bản thân ạ. Vâng ạ, tôi nói là tôi sẽ không sống cuộc sống thế này nữa và tôi sẽ phải tạo ra những cái thay đổi. Điều này không dễ, 6 tháng này sẽ không dễ. Chúng ta sẽ đi ra khỏi vùng an toàn, chúng ta sẽ vượt qua được những cái thử thách và vượt qua thử thách thì rất là đau đớn. Nhưng mà bạn đã sẵn sàng chưa ạ? Lột xác thì không có gì là dễ dàng, lột xác là rất đau đớn nhưng mà kết quả nó sẽ rất là xứng đáng trong 5 năm, 10 năm, 15 năm tới, và kết quả đến từ lãnh đạo. Công ty này là được xây dựng bởi các lãnh đạo và lãnh đạo bằng cách nêu gương. Vâng ạ, thành viên nhóm câu lạc bộ chủ tịch 110 khách hàng ở nhóm dinh dưỡng, 4 giám sát viên tầng 1 trong 2 tháng qua, vóc dáng đẹp và phong độ và, khỏe mạnh, đúng không ạ? Chúng ta phải hành động, phải chứng minh được kết quả chứ không phải là chỉ nói. Mình sẽ nhân rộng câu hỏi là và mình là người như thế nào? Chỉ lãnh đạo mà có thể tạo ra lãnh đạo. Vậy thì là đầu tiên, lãnh đạo là gì? Chúng ta phải có kiến thức, chúng ta hãy đọc sách, hãy nghe Jim Rohn ít nhất là 10 phút một ngày. Không cần phải dành 2 tiếng một ngày, chỉ 10-20 phút một ngày thôi, nhưng mà 6 tháng tới nó sẽ khác. 1 năm nữa sẽ khác, 3 năm khác, mình sẽ là một người hoàn toàn khác, ở một thế giới hoàn toàn khác. Câu hỏi của tôi cho các bạn đó là gì? Các bạn có nghĩ là Herbalife có thể hoàn thành tất cả ước mơ của bạn hay không? Các bạn có nghĩ là mình sẽ hoàn thành ước mơ ở Herbalife không? Tất cả những ước mơ của mình, câu trả lời là có, đúng không ạ? Câu hỏi của tôi thứ hai là bạn có nghĩ là cách mà bạn đang làm việc sẽ giúp bạn đạt được cái ước mơ của mình hay không? Câu trả lời là không, đúng không ạ? Chúng ta đều không làm việc, không ở một cái chế độ để đạt được tất cả những cái ước mơ của mình trong cuộc sống, đúng không ạ? Chúng ta phải thay đổi. Tiếp theo, mình phải viết ra những cái, mục tiêu của chúng ta phải được viết ra rõ ràng, viết ra mới đạt được. Vâng ạ, tôi xin được chia sẻ với các bạn thế này, tại sao các bạn chưa đạt được ước mơ cho đến thời điểm này? Có phải là do sức khỏe của bạn không? Không. Có phải là do là bạn, không có đủ trình độ học vấn không? Chắc chắn là không. Do là gia đình của bạn không hỗ trợ bạn chắc chắn không phải là như thế. Rất là nhiều người đã hỗ trợ ở những cái, hoàn cảnh mà gia đình không hề ủng hộ họ. Vâng ạ, các bạn có vấn đề về cá nhân không? Không vấn đề gì cả. Bạn không có kỹ năng hay thế nào? Không phải, đấy là lý do mà bạn không tăng trưởng. Vâng ạ, thành thành công á, nó không chỉ là đòi hỏi kỹ năng đâu, nó đòi hỏi một cái khát khao làm cái gì đó to lớn, to tát, được không ạ? Và vấn đề duy nhất ấy, vấn đề không phải là bằng cấp hay là kỹ năng hay là tri thức hay là vấn đề cá nhân, vấn đề là chỉ ở bạn mà thôi. Vấn đề nằm ở chính bạn. Vâng ạ. Bạn phải đi ra khỏi vùng an toàn và bạn phải vận động. Mark Hughes luôn luôn nói rằng là thành công của bạn, vâng ạ, chỉ bị giới hạn bởi trí tưởng tượng và khả năng làm việc chăm chỉ của bạn mà thôi. Vâng ạ, các bạn đừng để, khả năng làm việc hay là trí tưởng tượng giới hạn cái thành công của bạn, hãy để nó khơi thông tiềm năng của bạn. Việt Nam đã sẵn sàng lên một tầm cao mới, thị trường Việt Nam, thời của Việt Nam đang đến. Và với các lãnh đạo ở đây tôi phải nói thế này, các bạn là số 1 của châu Á trong nhiều năm qua. Các bạn là số 1 ở châu Á trong nhiều năm qua rồi, chúng tôi cũng là số 1 ở châu Á trong nhiều năm như các bạn biết không? Hôm nay chúng tôi là số 1 của thế giới, Ấn Độ là số 1 của thế giới. Và có một điều thế này, với những cái rào cản về mặt môi trường luật định mà tôi tìm hiểu được qua việc là nói chuyện với anh Thắng và các câu lạc bộ chủ tịch ở Việt Nam, tôi thấy là các bạn khó khăn như thế mà vẫn phát triển được như thế, chứng tỏ là các bạn đã làm tốt hơn Ấn Độ. Vâng ạ, các bạn là, số 1 ở châu Á và không điều gì, ngăn cản các bạn trở thành số 1 của thế giới cả. Các bạn đã gặp những cái khó khăn về môi trường quy định như vậy mà các bạn vẫn là số 1 của Đông Nam Á, của châu Á Thái Bình Dương thì không có lý do gì các bạn không trở thành số 1 của thế giới. Chúc các bạn thành công và cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn. Làm thế nào để bảo trợ được nhiều thành viên hơn và làm thế nào để chăm sóc khách hàng tốt hơn trong lâu dài, trong dài hạn? Đầu tiên ấy, bảo trợ là nếu mà chúng ta muốn phát triển điểm RO
Thì chúng ta cần phải có hai hình thức bảo trợ. Thứ nhất là bảo trợ trực tiếp, thứ hai đó là yêu cầu hệ thống và chăm sóc hệ thống dạy cho họ để họ đi bảo trợ, đúng không ạ? Vậy thì hỏi xem là ai muốn bảo trợ người mới, những người mà nằm ở ngoài cái phạm vi ảnh hưởng tức là chúng ta phải lựa chọn các hoạt động mà mình làm, phải làm hàng ngày đều đặn hàng ngày ạ. Nếu mà chúng ta làm mạng xã hội thì chúng ta đừng dành nhiều thời gian quá, 30 phút ở trên mạng xã hội chúng ta có thể đăng bài, chia sẻ một số các câu chuyện. Bất kể là câu chuyện như thế nào, mình có thể là chia sẻ, chúng tôi chia sẻ kết quả hàng ngày ạ, chia sẻ về kết quả này, trên Instagram này, trên Facebook và trên WhatsApp, status, chúng ta chia sẻ chúng tôi thực hiện các, shake party, đúng không ạ? Cái lúc mà thành viên giảm được 3 cân chẳng hạn, thì chúng ta sẽ gọi điện sẽ chúc mừng anh đã giảm được 3 cân. Và anh sẽ nhận được một, quà tặng từ công ty, thì chúng tôi đăng những cái nội dung như thế và công ty sẽ đưa, quà đến tận nhà và chụp hình, kỷ niệm. Vậy thì là khi nào tôi sang được đây? Nếu mà các bạn nói như thế thì họ sẽ nói luôn là "Anh đến luôn đi, đến luôn đi." Vâng ạ, thì bất kể khi nào mà tôi đến các buổi, home thì tôi đều nhắn cho họ là tôi đang đến đây và, tôi luôn gọi là, uống trà với, thành viên này, kiểm tra sức khỏe này, rồi là làm mọi việc hoạt động với nhau. Tại sao chúng ta không mang 3 4 người đến với các cái hoạt động đó để họ nhìn thấy các câu chuyện thành công, họ được truyền cảm hứng, đúng không ạ? Và đấy là những cái nơi mà năng lượng rất là tích cực. Quà tặng có thể là chỉ mang tính tượng trưng thôi, nhưng mà cái ý nghĩa tinh thần rất là lớn để chúng ta bảo trợ, nhân những cái cơ hội đó ở Ấn Độ thì chúng tôi bảo trợ khách hàng trước. Và 99%, thành viên chúng tôi bảo trợ là từ tập khách hàng. Chúng ta phải, bổ sung các cái hoạt động với khách hàng, có thể là shake party, có thể là các cái, quầy pha shake ở các cái công viên, các cái nơi công cộng mà mình được cấp phép để dựng lên. Chúng tôi làm tất cả những gì có thể để, thu hút mọi người đến và để bảo trợ. Và chúng tôi có các cái buổi, home thường kỳ. Ở một thành phố, bất kể là, chúng ta muốn bảo trợ ở đâu, chúng ta phải có ít nhất là 3 sự kiện home một tháng, và sau đó là chăm sóc và huấn luyện thêm. Chúng ta bảo trợ, và đưa cho họ đến những cái sự kiện tiếp theo, chương trình huấn luyện tiếp theo, sự kiện tiếp theo, đấy là cách mà chúng tôi bảo trợ. Và đối với tôi ấy, là lãnh đạo ấy, các bạn đang là thành viên nhóm triệu phú, các bạn cần phải đi huấn luyện nào. Các bạn phải có một cái hệ thống hỗ trợ để cho thành viên đội nhóm của mình cũng đi bảo trợ. Để chúng ta cùng nhau hỗ trợ công tác bảo trợ. Chúng ta có một hệ thống hỗ trợ này. Và mình, bảo trợ tầng 1 của chính mình nữa, mình, bảo trợ trực tiếp nữa. Mỗi tháng thì tôi bảo trợ thêm 5 đến 6 khách hàng mới. Và tôi từ đó, chuyển, 4 đến 5 khách hàng đó thành thành viên. Vâng ạ, quan trọng ấy, con số có thể là không lớn nhưng mà chúng ta cứ làm đều đặn thì là tích tiểu thành đại. Sau 1 năm con số đó rất là lớn. Bảo trợ ấy, thông qua các buổi home này, thông qua các cái hội thảo về sức khỏe này, và thông qua phân tích, sức khỏe này, rồi là đánh giá sức khỏe, vân vân, thông qua các cái mẫu biểu mà chúng ta có sẵn đấy, đấy là những gì mà chúng tôi làm. Còn tiếp theo về chăm sóc khách hàng, một câu hỏi rất là đơn giản thôi, nếu mà mình, đặt, câu hỏi với khách hàng nhá, thì mình gọi điện thoại lên mình hỏi rằng là "Anh chị có hài lòng với dịch vụ và sản phẩm không?" Đấy là câu hỏi rất là đơn giản mình có thể đọc. Nếu mà họ nói là họ hài lòng thì tốt, họ không thì mình sẽ hỏi thêm là "Bạn có uống đủ nước hay không? Bạn có uống shake hàng ngày hay không? Bạn có ăn lành mạnh hay không?" Đối với hệ thống của tôi ấy, để chăm sóc khách hàng tốt ấy, thì là chúng tôi dành 1 tiếng mỗi ngày cố định, 10 đến 11 giờ hay là 11 giờ đến 12 giờ chúng tôi ngồi lại cầm điện thoại lên và tắt các cái mạng xã hội, tắt internet đi để khỏi bị phân tâm và chăm sóc khách hàng và hỏi xem họ có hài lòng với kết quả hay không, với sản phẩm hay không. Là thành viên đi chăng nữa thì là chúng tôi cũng hỏi xem là bạn có hài lòng với công việc kinh doanh Herbalife hay không, có kiếm đủ thu nhập hay không, và làm thế nào để tôi giúp cho bạn đây, bạn có thể đến chương trình huấn luyện tiếp theo, vân vân và vân vân. Thì đấy là về bảo trợ và chăm sóc thành viên và khách hàng. Đấy là hy vọng đã trả lời câu hỏi của bạn. Chúng ta, có các cái giám sát viên năng suất cao, hiệu suất cao ạ. Nếu mà họ có 5.000 điểm VP
thì mình chỉ cần 4 giám sát viên thôi là mình đạt chuẩn thành viên nhóm phát triển toàn cầu, đúng không ạ? Chỉ có 4 giám sát viên có năng suất cao thôi, 5.000 điểm thôi. Một số thành viên ấy, thì 20 giám sát viên thì là họ thành viên nhóm triệu phú, tức là mình cần phải có hiệu suất cao đối với giám sát viên. Hiệu suất của họ đến từ khách hàng ạ. Bao nhiêu khách hàng mà mỗi giám sát viên mình có trong hệ thống, đúng không ạ? Mình xem là các cái hoạt động để tạo ra nhiều khách hàng hơn là gì, và nêu gương cho hệ thống, và tuyến dưới của mình làm gì, các hoạt động họ đang có là gì. Để có thêm khách hàng, nên là đầu tiên tất cả mọi người cần phải có ít nhất là 15 đến 20 khách hàng, ít nhất ạ, tối thiểu là 15 đến 20 khách hàng. Thế là điều đầu tiên. Điều thứ hai, năng suất cao ấy, nó không chỉ là đến từ điểm của khách hàng đâu, bởi vì là khách hàng họ có thể là dùng 150 điểm, 100 điểm, 70 điểm, tức là điểm rất là ít từ khách hàng. Không thể có được 5.000 điểm từ khách hàng được, nhưng là chúng ta làm gì? Chúng ta cần phải chuyển đổi khách hàng thành huấn luyện viên ạ. Và thành thành viên nữa, khi mà họ chuyển đổi họ thành thành viên á, thì là mình có 2 lựa chọn sau buổi hôm. Thứ nhất đó là họ bắt đầu với mức chiết khấu 30% hay là họ bắt đầu với mức chiết khấu là 42%. Bởi vì là chúng ta không muốn họ bắt đầu ở mức 25%, bởi vì là lúc đấy thì là không phải là thành viên. Thành viên thì luôn luôn từ cái chiết khấu cao. Nên là chúng ta cần phải có ít nhất là 3 đến 4 người mỗi tháng là cố vấn viên cao cấp, 500 điểm, ít nhất là những người có sau đó là những người 1.000 điểm. Và tất nhiên là chúng ta cũng cần phải có những người mà gần đạt chuẩn giám sát viên rồi, và luôn luôn trực quan hóa ra và gửi cho họ tin nhắn thông báo là giám sát viên mới của bạn chỉ còn 300 điểm nữa thôi. Là đạt chuẩn. Và trên Instagram và trên Bizwork chúng ta đều cài đặt thông báo để nó gửi cho chúng ta những cái thông báo như thế. 500 điểm nữa là người này thành giám sát viên, 300 điểm nữa là người kia thành giám sát viên, thì là họ có thể mua thêm cho gia đình chẳng hạn. Thì đấy là cách mà tạo ra năng suất hiệu năng của giám sát viên. Thì là chúng ta phải cho họ cái năng suất của mình nữa và dạy cho họ có được năng suất cao. Một số người có được 10.000 điểm VP thì là mời người đấy đến huấn luyện cho những người khác. Cách mà các anh ấy làm được 10.000 điểm, ai mà có 5.000 điểm thì là anh ấy sẽ đến để chia sẻ với mọi người làm thế này anh có được 5.000 điểm. Thì đấy là cách mình tăng năng suất. Điều thứ hai ấy, ở Ấn Độ những gì mà chúng tôi làm, chúng tôi có chương trình khen thưởng khách hàng. Nếu mà ai đó có thêm 2 khách hàng thì chúng tôi sẽ tặng quà. Chúng tôi tuyên dương họ trên sân khấu, và nếu ai đó đưa được đến 5 khách hàng thì chúng tôi cũng tặng quà cho họ và tuyên dương họ, tưởng thưởng họ. Nếu mà ai đó có 10 khách hàng cũng thế, tức là từ đấy khách hàng giới thiệu khách hàng. Chưa quan tâm vội đến thành công, đến thành viên kinh doanh rồi là đến thu nhập. Chúng tôi cũng có những cái ngày gia đình ở nhóm dinh dưỡng để ba mẹ của khách hàng đến, con cái của khách hàng đến, để tăng cái tiêu thụ sản phẩm cho cả gia đình, thì từ đó sẽ tăng điểm doanh số. Vâng ạ, nếu mà họ mời đến vài thành viên gia đình thì là người ta sẽ tăng cái điểm số họ mua lên, họ sử dụng lên, từ đó mà năng suất của chúng ta và điểm số của chúng ta đến. Và chúng ta phải luôn luôn hoạt động tích cực ở nhóm dinh dưỡng và mời họ đến nhóm dinh dưỡng, bởi vì đấy là nơi mà mình bảo trợ rất là hiệu quả. Vậy ngày mai các bạn có thể làm gì? Nhóm dinh dưỡng ngày mai mình sẽ mời tất cả các chị em, tất cả những ai có chị có em gái chẳng hạn, hãy mời đến, và hoặc là nếu mà không đến thì mời trên Zoom. Ngày cho các chị em gái chẳng hạn, ngày mai thì là mình sẽ tuyên dương cho những người đưa chị em gái đến. Ngày mai sẽ là ngày mời các người bạn, những người bạn. Và ngày mai sẽ là người mà tất cả chúng ta đều, ai có bạn đều mời đến nhóm dinh dưỡng. Phải có những cái cách làm, phải có những cái chủ đề, chuyên đề cụ thể, phải làm có chiến lược ạ. Tức là nghe như vậy thì nó sẽ hay hơn là một cái ngày hoạt động nhóm dinh dưỡng thông thường. Vâng, đấy là cách mà chúng tôi nâng cao năng suất. Xin cảm ơn. Vâng ạ, câu hỏi rất là hay. Làm thế nào để chúng ta có được những luồng gió mới từ thế hệ trẻ, đúng không ạ? Thế hệ Z, thế hệ trẻ đến kinh doanh với Herbalife. Luôn luôn nghĩ là bất kể chủ đề nào thì đi chăng nữa thì mình vẫn cứ phải là tấm gương sáng nhất, tấm gương tốt nhất cho con cái của mình, cho thế hệ trẻ xung quanh mình. Đúng không ạ? Vậy thì là những người trẻ ấy, những người trong thế hệ trẻ này ấy, ờm, cái hay ấy đó là họ không bao giờ nghe lời mình đâu. Vâng ạ, hầu hết là họ sẽ bất đồng quan điểm với mình, họ không nghe lời mình, họ muốn có cách làm khác, họ muốn tự do về thời gian. Tiền thì ok nhưng mà họ muốn có tự do về thời gian này.
Và họ muốn là vừa làm và vừa vui, vừa tận hưởng cuộc sống cơ. Và họ muốn làm ít giờ hơn, nếu mà mình nói là làm 14 giờ họ sẽ đi luôn. Họ nói là tôi làm cùng lắm là nửa tiếng, bắt tôi làm 14 tiếng. Vậy thì tôi lấy ví dụ về con tôi nhá. Tôi có con trai, một cậu con trai 22 tuổi. Và con tôi, nó đi học đại học. Lúc đó học đại học á thì là con tôi muốn, tìm kiếm một sự nghiệp và không hề nghĩ đến làm Herbalife một chút nào cả. Cha là thành viên câu lạc bộ chủ tịch mà con thì không hề nghĩ về Herbalife. Và tôi không bao giờ ép con hết, tôi không bao giờ bắt ép con, chúng ta đừng bao giờ bắt ép con làm Herbalife nhá, đấy là điều thứ nhất. Điều thứ hai, tôi làm gì? Con tôi nói là "Ba ơi", lúc đấy thì là con tôi bắt đầu đi học đại học và cách nhà 100 cây. Và con tôi nói là ba ơi, vâng ạ, vâng ạ, con ba cử xe BMW của gia đình đưa con đi học được không?" Tôi bảo là "Không, con đi xe buýt đi học." Và con tôi đi học 3 năm liền, bắt xe buýt đi học, mồ hôi đầm đìa mỗi ngày. Tôi cũng đau khổ lắm khi mà thấy con phải như thế, nhưng mà tôi muốn con tôi hiểu là không cái gì là tự đến, không có gì là tất lẽ dĩ ngẫu hết, phải nỗ lực mới có được một cái cuộc sống nhất định. Vâng, nên là tôi muốn con tôi trải nghiệm cái cuộc sống đó, mặc dù là rất là đau lòng. Và sau 3 năm, con tôi nói với tôi là "Ba ơi, tôi muốn có một cái xe", con gái tôi cũng thế, đi học và nói là cho con muốn có một cái xe máy đi học. Chi phí lúc đó thì rất là lớn. Tôi, nói với con là "Ba sẽ cho con một cái xe máy nếu mà con kiếm được cho ba 30 khách hàng." Và con tôi nói rằng là "Ôi, 30 khách hàng làm sao con có được?" Và con tôi kêu ca đó, nhưng về sau đã có được 30 khách hàng để kiếm được không, mà mới đầu có được 12 khách hàng. Sau 12 khách hàng là tôi thương quá và tôi, tặng cho cái xe, nên là con ta phải hiểu giá trị của lao động và giá trị của tiền bạc ạ. Chứ không, mọi thứ tiền bạc không tự đến, phải nỗ lực, phải chăm chỉ, phải chầy ra sức vậy mới có ạ. Mình không có cái gì cho con cảm thấy cái gì là dễ dàng hết và hiểu được giá trị của lao động và tiền bạc. Vâng ạ, Spectacular hay là Extravaganza sắp đến, con tôi ấy cần phải biết là cuộc sống này khó khăn, cuộc sống tất cả mọi thứ không dễ. Tất cả những cái thành viên ngồi ở trên hàng đầu, ghế đầu này á, họ đã phải hy sinh rất nhiều, khó khăn rất nhiều, vất vả rất nhiều mới ngồi được ở trên đây. Con tôi bây giờ là thành viên nhóm thế giới tích cực ạ, đang chuẩn bị đạt chuẩn nhóm thế giới tích cực vào tháng này đây ạ. Cách đây 3 đến 4 ngày, con tôi nói với tôi là "Ba ơi, con sẽ đạt được 5.000 điểm tháng này." Tôi bảo "Wow, mọi thứ đang đi vào quỹ đạo rồi đấy." Nếu mà tức là vấn đề là tôi không bắt ép con, tôi cho con tôi thấy giá trị, tôi để viết ra giấy bút, cuộc sống của mình thế này, nếu mà mình làm việc này 30 năm mình sẽ thành công, mình đến level làm việc kia. Ngành nghề thế nào đi chăng nữa, mất bao nhiêu năm, đối với cả Herbalife chỉ có làm 3 năm tập trung thôi là đã được tận hưởng cuộc sống rồi. Thì đấy là cách mà tôi chỉ cho con tôi. Và con gái tôi thì là chuyên gia dinh dưỡng. Con tôi học dinh dưỡng, học đại học ngành dinh dưỡng và, dinh dưỡng ấy và cái ngành nghề của Herbalife khá là tương đồng, khá là hợp. Và con tôi nói là "Ba ơi, con sẽ không làm Herbalife đâu, không muốn làm Herbalife đâu." Và, con tôi nói rằng vâng ạ, và luôn luôn tôi hỏi là "Tại sao con không muốn làm Herbalife?" Và con tôi mới mách mẹ là "Ba cứ hỏi con tại sao không làm Herbalife, tại sao con tôi không muốn làm, bởi vì là con tôi thấy tôi mỗi ngày chạy, mét, chạy 300 cây số để đi huấn luyện cho thành viên, đi sự kiện." Con tôi nói là "Thấy ba vất vả quá, dậy sớm thức khuya rồi lại phải đi đó đi đây." Thế hệ trẻ thích đi ngủ ngủ trễ, ngủ nướng, đúng không ạ? Vậy thế tôi làm gì? Vừa may cũng như là vừa không may, có một điều đã xảy ra năm 2020. Chúng ta thấy là đại dịch đến rồi, tất cả mọi người đều làm việc từ nhà, đúng không ạ? Các anh chị còn nhớ chúng ta có chương trình huấn luyện của bác sĩ Hiber, chúng ta được huấn luyện bởi Luigi Gratton, rồi là các cái tiến sĩ khác, Luigi Granaro. Và tôi nói với con tôi là, "Chủ đề của con này, đang huấn luyện về dinh dưỡng này, ba chẳng hiểu gì cả, ba không có kiến thức khoa học nên là nghe giúp ba mới." Con tôi ngồi nghe và nói với tôi rằng là "Ba ơi, đây là một thế giới hoàn toàn khác so với con nghĩ. Các chuyên gia dinh dưỡng của Herbalife thật là tuyệt vời ạ." Vâng ạ, những gì mà con biết đi nó cổ hủ lắm rồi. Đây những điều mà bác sĩ và chuyên gia của Herbalife nói toàn là những điều tối tân, toàn là những cái khoa học mới mẻ thôi. Và con tôi gần như là choáng ngợp và rất là ấn tượng trước tài năng của các cái tiến sĩ, bác sĩ ở Herbalife, và con tôi đã quyết định làm Herbalife. Hiện nay con tôi là thành viên nhóm chủ tịch 15K. Vâng ạ, 28 tuổi và là thành viên nhóm chủ tịch 15K. Chúng ta luôn nhớ nhá, điều mà tôi vừa nói với các bạn đấy, chúng ta hãy truyền cảm hứng thay vì là bắt ép và đưa ra những cái lời khuyên tích cực ạ. Chúng ta luôn luôn phải vui, phải, tích cực và kể những câu chuyện có thật và đừng bắt ép. Và đừng bắt ép con ạ.
vâng ạ, con cái chúng ta biết hết, những gì mà chúng ta đang làm và, như thế thì con mình sẽ dõi theo chứ thay vì là bắt ép. Cảm ơn các bạn rất nhiều đã đặt những câu hỏi rất là hay vừa rồi.